Rồi, ok, chúng ta sẽ bắt đầu thôi nhỉ. Rất vui là hôm nay cũng được hướng dẫn mọi người, và lần đầu tiên cũng phải xin lỗi mọi người là lần đầu tiên tôi tổ chức một cái lớp online nó đông như thế này, nên là cái công tác tổ chức ấy thì nó cũng chưa được chuyên nghiệp lắm trong cái việc mà ngay như tối hôm qua thôi. Tối hôm qua đi về rất muộn, gửi mail cho mọi người xong rồi mình cũng không biết cách gửi. Thế là gửi một phát hơn 100 cái mail thì Google nó lại không cho gửi nhiều một lúc. Đấy, thì cái này thì là cũng hơi sơ suất một tí, nên là có những cái mail mọi người thấy là đến 1 rưỡi 2 giờ sáng nó mới đến, đúng không ạ? Đấy, nên là cái công tác tổ chức rồi thì ngay như cái phần mềm Zoom này thì trước đây mình dùng phần mềm của công ty. Đấy, của trung tâm thì thường là các bạn IP IT các bạn ấy support cho hết. Thế còn mình muốn tổ chức một cái lớp free này để cho hướng dẫn mọi người thì mình cũng lọ mọ lên mạng mua cái phần mềm Zoom này để hướng dẫn cho mọi người. Đấy, nên là cái công tác tổ chức ban đầu thì nó cũng có thể là nó cũng đang hơi lủng củng một chút, nhưng mà thôi dù sao thì đến thời điểm này vẫn là ok rồi, đúng không ạ? Chúng ta vẫn đúng giờ, và lớp tham dự đến thời điểm này mình thấy là hơn 80 người. Và đây cũng là lần đầu tiên mà mình dạy một cái lớp nó đông như này. Trước đây đông nhất thì cũng chỉ đến 30 người thôi. Tức là dạy các lớp offline thì nó chỉ được như vậy thôi. Nhưng mà dạy online này thì nó sẽ được cái là sẽ dạy được cho nhiều người một lúc. Rồi, thì ở đây mọi người đã có ai đã từng dùng phần mềm Revit chưa ạ? Ai dùng rồi thì comment mình xem là các bạn có nhiều người đã dùng chưa ạ? Chưa? Rồi. Ok, có rất nhiều bạn đã dùng qua một thời gian rồi, đúng không ạ? Rất nhiều bạn chưa. Rồi, tự chung lại là chúng ta sẽ có ở lớp này thì cũng có người chưa dùng, đúng không? Có người chưa dùng bao giờ. Có người thì đã dùng một thời gian rồi. Đấy, rồi thì có người thì cũng mày mò qua, đúng không ạ? Hay là có những bạn như là đã học cả qua một khóa rồi nhưng mà vẫn muốn học lại, vì là thực ra thì cũng thông cảm thôi, là bởi vì là nhiều khi các bạn không dùng đến ấy thì nó bị quên, đúng không? Cái gì chúng ta lâu chúng ta không dùng thì nó quên. Nên là cái việc mà mọi người có nhu cầu học thì cũng là chính đáng thôi, đúng không ạ? Thì ở đây ấy, trên tinh thần của cái lớp này ấy, thì tôi sẽ hướng dẫn mọi người trên tinh thần là những người từ chưa biết gì, đúng không ạ? Đấy, bởi vì là trên cái nhóm ấy thì tôi thấy là mọi người khi mà tôi tổ chức một cái lớp như này thì bắt đầu là thấy mọi người mới đi tìm hiểu về cái việc cài đặt phần mềm. Có nghĩa là bản thân mọi người còn chưa có phần mềm Revit ở trong máy, đúng không ạ? Rất nhiều người như thế. Nên là tinh thần cũng như là cái tinh thần ban đầu ấy, khi mà tôi post một cái status ở trên cái group cũng như là cái fanpage ấy, thì ở đây chắc là đa phần các bạn theo dõi group với fanpage đấy thì các bạn mới biết đến cái chương trình này, đúng không ạ? Thì tôi sẽ hướng dẫn mọi người cái khóa này là gì ạ? Dành cho người mới bắt đầu, tức là chưa biết gì về Revit, đúng không ạ? Thì tôi sẽ giới thiệu mọi người từ đầu luôn. Đấy, thì có những người tìm hiểu rồi thì các bạn cũng sẽ đã biết rồi, đúng không? Revit thì nó là một phần mềm của hãng Autodesk. Nó phát triển cũng mười mấy năm rồi, từ những năm Revit nếu mà tôi nhớ không nhầm thì nó cũng phải cỡ từ 2006 2007 gì đó. Đấy. Và nó phát triển song song với phần mềm AutoCAD. Tuy nhiên là ở Việt Nam ấy thì chúng ta dùng 100% các công ty chúng ta dùng AutoCAD, đúng không ạ? Bởi vì sao? Bởi vì AutoCAD nó thứ nhất là nó lâu đời rồi, thứ hai nữa là nó sử dụng nó cũng đơn giản, đúng không ạ? Các bạn dùng AutoCAD thì các bạn thấy là gì? AutoCAD nó thiết kế ở dạng là gì ạ? Các cái vector vẽ nó rất đơn giản, đúng không? Chúng ta chỉ vẽ chủ yếu là dùng các cái nét, rồi thì dim kích thước, rồi thì sử dụng một số các cái hack các thứ, thì nó rất đơn giản. Và gì ạ? Và chúng ta vẽ bằng CAD ấy thì là gì ạ? Là các bạn thấy là có khái niệm là gì? CADman. Tức là gì? Là các bạn dùng CAD vẽ nối từ điểm này đến điểm kia, chúng ta không cần phải hiểu là nối cái gì, đúng không? Nhiều khi nối điện với nước chẳng hạn. Các bạn có thấy vô lý không ạ? Nhưng mà ở trong CAD thì các bạn vẫn nối được, đúng không? Đấy, nhưng mà đối với Revit thì nó không như thế được. Revit ấy thì là
Các bạn sẽ tưởng tượng là gì? Đối với CAD thì chúng ta có CADman, nhưng mà Revit thì sẽ không có Revitman nhé. Revit nó là gì ạ? Nó là phần mềm thiết kế cho các kỹ sư, tức là gì? Là những người mà chúng ta muốn vẽ được thì chúng ta phải hiểu bản chất của hệ thống đã, đúng không ạ? Tức là chúng ta là những người phải hiểu được cái bản chất hệ thống thì lúc đấy chúng ta mới vẽ được. Ví dụ như là tôi vẽ hệ thống cấp thoát nước chẳng hạn, thì là tôi phải hiểu là gì? Ống cấp nó phải nối vào gì ạ? Nó phải nối vào các cái thiết bị, đúng không? Thiết bị vệ sinh, và gì ạ? Nối thông qua các cái phụ kiện, đúng không? Van tê cút đấy, và nối từ bể chứa hay là từ máy bơm. Đấy là những cái mà chúng ta phải hiểu hệ thống. Hay là hệ thống điều hòa thông gió cũng vậy, tức là thì các bạn phải nối từ các cái cục VAV, đúng không? Rồi thì các cái quạt gió đấy, nối qua ống gió rồi thì mới đến cửa gió, đúng không ạ? Hay là gì ạ? Chúng ta phải nối từ chiller vào các cái cửa gió điều hòa đấy. Thì đấy là gì ạ? Chúng ta phải hiểu hệ thống thì chúng ta mới vẽ được. Thì Revit này nó phát triển ở trên cái cơ sở là gì? Là thực tế công việc. Nên là các bạn cứ yên tâm là gì, nếu như mà các bạn là những người làm nghề đấy, là những người làm nghề, và các bạn khi mà các bạn đã am hiểu hệ thống rồi ấy, thì cái việc các bạn sử dụng phần mềm Revit ấy nó cũng đơn giản thôi. Nghĩa là chúng ta ở bên ngoài chúng ta làm như thế nào đấy, thì cái phần mềm này nó cũng sẽ vận hành như thế đấy, và chúng ta sẽ sử dụng cái phần mềm này đúng như ở bên ngoài các bạn thi công như thế nào, thì ở phần mềm này chúng ta cũng sẽ vẽ theo hướng đúng như thế đấy là cái hay của Revit. Cái tiếp nữa này là gì ạ? Là chúng ta hay nghe đến khái niệm là BIM, đúng không? BIM, Building Information Modeling, tức là gì ạ? Là mô hình hóa thông tin công trình đấy. Các bạn nghe rất nhiều, đúng không? Trong 2-3 năm trở lại đây thì nghe nói rất nhiều về BIM này, rồi thì các bạn nghe là gì ạ? Là công nghệ 3D, 4D, đúng không? 5D, 6D chẳng hạn. Đấy, thì các bạn có bạn nào biết 3D 3D thì chắc là ai cũng biết rồi, đúng không? Vẽ 3D thì nó có từ lâu rồi. 2D thì chúng ta vẽ bằng CAD rồi, đúng không? 3D chúng ta cũng có 3D CAD hay là 3D Max chẳng hạn. Nhưng mà 4D thì các bạn có biết 4D là gì không ạ? Ở đây có bạn nào biết 4D hay 5D là gì không ạ? Đấy, các bạn nếu mà biết thì comment là 1 nhá. Không biết thì comment là 2, mình xem nào cái ok, nó cũng là một cái kiến thức, thực ra nó cũng là một cái kiến thức rất mới, đúng không? Trước đây chúng ta đã có những cái bản vẽ 2D, đúng không? 3D thì là gì ạ? Chúng ta thiết kế đến khối dáng của cái đối tượng, đúng không ạ? Thế nhưng mà đối với Revit thì nó là một trong các cái phần mềm. Các bạn nhớ nhá, Revit nó không phải là BIM nhá. BIM nó chỉ là một cái khái niệm thôi. BIM nó là một cái khái niệm là gì? Mô hình hóa thông tin công trình. Revit nó là một trong những cái phần mềm mà thể hiện cái việc mô hình hóa thông tin công trình. Đấy. Trong cái việc thể hiện mô hình hóa thông tin công trình ấy, thì nó còn ngoài Revit nó còn có rất nhiều các phần mềm khác, ví dụ như là Civil 3D này, Infraworks này, Navisworks này, rồi thì Tekla chẳng hạn. Đấy là những cái phần mềm mà có thể ứng dụng cho công nghệ BIM. Đấy, và cái khái niệm 4D, 5D thì bản chất nó là gì? Nó là thông tin thôi ạ. Tức là khi mà các bạn trước đây chúng ta vẽ bản vẽ 3D thì chúng ta chỉ vẽ hình dáng của cái đối tượng, đúng không? Thế nhưng mà bây giờ khi mà chúng ta có 4D, 5D, tức là chúng ta sử dụng những phần mềm như Revit chẳng hạn, thì ngoài cái việc mà các bạn thể hiện hình dáng của đối tượng, tôi lấy ví dụ như là các bạn vẽ một cái cốc chẳng hạn, thì ngoài cái việc mà các bạn thể hiện đây chẳng hạn như các bạn vẽ một cái cốc thủy tinh như này, đấy, thì ngoài cái việc các bạn thể hiện một cái cốc là thủy tinh với hình dáng là hình trụ rồi thì xoay như thế ấy, thì chúng ta còn có thể thêm thông tin vào cho nó là gì? Là ví dụ như là cái thủy tinh này là cấu tạo bằng loại thủy tinh gì chẳng hạn này, đấy, rồi thủy tinh hay là pha lê, đúng không? Rồi thì là nhà sản xuất là đơn vị nào này, rồi ngày sản xuất là ngày bao nhiêu này, rồi đến ngày nào thì các bạn cần bảo trì bảo dưỡng chẳng hạn đối với một số thiết bị. Đấy, thì đấy chính là gì? Là thông tin. Và gì ạ? Cái cốc này nó nặng bao nhiêu, đấy, rồi thì nó có dung tích là bao nhiêu. Đấy là những cái thông tin mà chúng ta có thể thêm được vào đối với cái mô hình BIM. Đấy, thì với phần mềm Revit này cũng sẽ làm được những việc như thế. Và khi mà đã làm được những việc như thế thì chúng ta sẽ bóc được cả khối lượng, đúng không ạ? Đấy là cái hay của Revit, là khi các bạn đã dựng được mô hình rồi thì lúc đấy chúng ta sẽ bóc được cả khối lượng ra. Đấy, thì trong quá trình học thì tôi sẽ dần dần hướng dẫn mọi người tiếp cận dần đến cái việc sử dụng phần mềm, cũng như là tiếp cận đến các cái khái niệm đấy.
khái niệm về BIM, khái niệm về mô hình 2D, 3D đúng không, 4D, 5D. Đấy, và trong quá trình học thì mọi người sẽ vỡ dần ra. Tất nhiên là lúc đầu tôi nói thì mọi người cũng sẽ chưa mường tượng được hết đâu, đúng không ạ? Đấy thì trong quá trình học chúng ta sẽ dần dần, đúng không? Rồi chúng ta sẽ đi vào cái bài học ngày hôm nay. Cái bài học hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn mọi người về căn bản về phần mềm Revit dành cho MEP. Đấy, mọi người sẽ làm quen với phần mềm này để xem phần mềm này nó làm được những cái gì. Đấy, nó làm được những cái gì và nó giúp ích được cho mọi người như nào trong công việc, đúng không? Đầu tiên là gì? Có nhiều bạn đây có khi chưa biết Revit là cái gì, hoặc là nghe bạn bè nói là bây giờ người ta dùng Revit nhiều lắm, đúng không ạ? Và cũng chưa biết là Revit nó làm được cái gì. Đấy thì cái bài đầu tiên này chúng ta sẽ tiếp cận với phần mềm Revit để chúng ta biết là nó làm được cái gì và nó sẽ giúp cho chúng ta trong công việc được như thế nào, đúng không ạ? Ok, mọi người có nghe được tôi nói không ạ? Có theo kịp không ạ? Nếu mà nhanh quá thì mọi người cứ comment nhá. Có rõ không ạ? Rồi, ok. Rồi. Ok. Chào Nam nhé. Đây ở đây ít nhất ở đây là cũng có hai bạn Nam với cả Đức là trước đây cũng đã học tôi ở bên BIM Hà Nội. Đấy, các bạn cũng theo học cũng lâu rồi, cũng cách đây 2-3 năm rồi, cũng có bạn cũng dùng lâu rồi. Đấy thì cái khóa học này thì tôi sẽ cố gắng là giúp mọi người là đi từ đầu đến cuối để gì ạ? Để mọi người hệ thống được một cách bài bản nhất về cái phần mềm này. Cái phần mềm này thì bây giờ mọi người tư duy là gì? Phần mềm nó chỉ là công cụ thôi nhá. Đấy, nó chỉ là công cụ thôi, nên là cái việc mà chúng ta sử dụng công cụ ấy thì nó sẽ rất là đơn giản, đúng không? Chứ còn mọi người đừng có nghĩ là nó khó. Nếu mà mọi người nghĩ là nó khó thì rất khó để học đấy ạ, đúng không ạ? Rồi trước khi tiếp cận với cái phần mềm ấy thì lúc đầu thì tôi cũng đã giải thích qua các cái khái niệm về BIM này, rồi thì phần mềm Revit, đúng không? Đấy, Revit thì đối với Revit ấy nó có 3 chuyên ngành cụ thể ở trong Revit, nó chia hẳn ra. Đấy là gì ạ? Revit cho kiến trúc, Revit cho kết cấu và gì ạ? Và Revit cho MEP. Thì ở cái khóa học này và tôi ấy, là người hướng dẫn ấy, thì tôi chỉ hướng dẫn về Revit MEP thôi. Đấy, thì rõ ràng quan điểm với mọi người như thế nhá, là cái khóa học này là chúng ta sẽ chỉ học về Revit MEP thôi. Còn phần kiến trúc và kết cấu thì nếu các bạn muốn tham khảo thì các bạn tìm khóa học khác hay là người thầy khác, bởi vì tôi cũng không phải là chuyên ngành về kết cấu và kiến trúc. Đấy, nhưng mà tôi sẽ cố gắng hướng dẫn mọi người những cái về liên quan đến kiến trúc và kết cấu cơ bản nhất để mọi người có thể dựng được cái công trình mà mọi người làm. Tức là gì? Chúng ta sẽ dựng được cái phần kiến trúc cơ bản để gì ạ? Để thiết kế hệ thống MEP lên đấy. Bởi vì sao? Bởi vì là các bạn là gì ạ? Là làm về MEP thì MEP nó là các cái đối tượng đi theo phần kiến trúc và kết cấu, đúng không? Các đối tượng MEP nó không đứng một mình được, đúng không ạ? Các bạn treo đèn hay là các bạn treo thiết bị vệ sinh hay là các bạn treo cửa gió, treo điều hòa, tất cả đều phải gì ạ? Trên tường cột dầm sàn, đúng không? Làm sao mà các bạn treo lơ lửng được? Nên là gì ạ? Chúng ta cũng phải biết qua một chút về kiến trúc và kết cấu để các bạn dựng được cái mô hình cho nó tròn trịa, hay là sau này các bạn làm các cái dự án độc lập chẳng hạn thì chúng ta cũng sẽ dựng được sơ bộ về kiến trúc và kết cấu lên để chúng ta sử dụng cái phần MEP. Dạ. Rồi thì với phần mềm Revit này thì có một số các cái lưu ý ban đầu dành cho các bạn. Bạn nào vào sau thì tắt mic giúp mình một chút nhé. Rồi thì có một số các cái lưu ý cho các bạn này. Thứ nhất là gì? Các bạn cố gắng học Revit theo lộ trình. Tại sao tôi lại nói là các bạn phải học Revit theo lộ trình? Bởi vì là có nhiều người tiếp cận, tôi cũng biết có nhiều người Revit rất giỏi, nhưng mà gì ạ? Họ tiếp cận sai. Nên là gì ạ? Nên là họ cứ đi tự mày mò rồi cứ đi tìm hiểu chỗ nọ chỗ kia, mỗi chỗ một tí. Và đến lúc mà họ giỏi được ấy thì họ lại mất quá nhiều thời gian. Đấy. Nên là cái lưu ý đầu tiên của tôi là gì? Các bạn cố gắng tiếp cận Revit theo một cái lộ trình mà những người đi trước ấy người ta vạch ra cho các bạn ấy, và các bạn làm tuần tự theo các bước đấy thì các bạn sẽ nắm được cái bộ khung. Đấy, tức là cái ngôn ngữ của phần mềm. Cái đấy là cái quan trọng nhất, tức là các bạn phải nắm được cái ngôn ngữ phần mềm nó vận hành như thế nào thì chúng ta mới gì ạ? Mới điều khiển được nó. Đấy là cái lưu ý thứ nhất.
các bạn cố gắng sẽ đi theo một cái lộ trình khung. Đấy, thì ở cái khóa này thì tôi sẽ cố gắng hướng dẫn mọi người theo một cái lộ trình đấy, và tất nhiên là với thời gian có hạn cũng như là số lượng ấy, thì tôi sẽ cố gắng hướng dẫn mọi người những cái căn bản nhất để mọi người nắm được cũng như là sử dụng được phần mềm trong cái công việc cũng như là sau này phát triển sau này. Đó. Cái thứ hai là gì ạ? Các bạn phải lựa chọn đúng phiên bản Revit. Đấy. Đối với Revit thì nó có rất nhiều phiên bản đúng không? Nên là trong cái nhóm chung ấy thì tôi nhắc mọi người là chúng ta cài Revit 2020. Bởi vì là Revit nếu mới nhất thì bây giờ nó đã có đến Revit 2021 rồi. Đấy, cũng cuối năm thì cũng sắp ra Revit 2022 rồi. Đấy, nhưng mà tôi sử dụng cái phần mềm Revit 2020 là thứ nhất là gì ạ? Nó ổn định. Nó ổn định bởi vì là thường ấy thì các cái bản Revit mà những năm chẵn ấy thường nó ổn định. Đấy. Và nó cũng đã qua một số các cái lần update rồi, nên là cái phần mềm nó tương đối ổn định, thì các bạn sẽ sử dụng cái phần mềm Revit 2020. Cái thứ hai nữa là gì? Tại sao chúng ta phải lựa chọn phiên bản? Bởi vì đối với phần mềm AutoCAD chẳng hạn thì các bạn sẽ xếp được file đời cao về đời thấp. Tức là gì? Ví dụ các bạn dùng CAD 2020 thì các bạn hoàn toàn có thể xếp về CAD 2007 để cái ông dùng 2007 ông cũng dùng được, đúng không ạ? Đấy. Nhưng đối với Revit thì nó lại không làm được như thế. Revit nếu đã lên cao thì không xuống thấp được. Đấy, chỉ có từ thấp lên cao được thôi. Đấy, là ví dụ như là chúng ta ở đây tôi hướng dẫn mọi người là gì ạ? Phiên bản Revit 2020. Tôi sẽ có thể là tôi sẽ gửi cho các bạn một số các cái family hay là những cái bài tập trong quá trình học. Thì nếu các bạn nào cài các phiên bản thấp hơn ấy thì các bạn sẽ không mở được. Đấy. Revit nó là như thế, tức là nó không xếp về được đời cũ hơn, các bạn lưu ý nhá. Nó chỉ xếp được, ví dụ như các bạn mở có file từ 2018 thì các bạn hoàn toàn có thể dùng bản 2020 để mở được. Nhưng mà 2020 thì sẽ không xếp được về 2018. Đấy là cái lưu ý thứ hai. Cái lưu ý thứ ba là gì ạ? Các bạn sẽ phải nắm được các cái khái niệm cơ bản trong Revit. Đấy là model, là family và template. Đấy là ba cái khái niệm liên quan đến Revit. Model là gì ạ? Model là chính là mô hình cái công trình của các bạn. Sau này các bạn dựng công trình lên ấy, thì cái đối tượng đấy nó sẽ gọi là model. Family, cái này thì nhiều bạn học Revit rồi thì biết đúng không? Family nó là một cái cực kỳ quan trọng trong Revit. Các bạn tưởng tượng là gì? Khi mà chúng ta dựng công trình ấy thì giống như là các bạn xếp Lego ấy, thì công trình là gì ạ? Là cái khối dáng khi mà chúng ta ghép các cái mảnh ghép đấy vào thành công trình. Thì những cái mảnh ghép nhỏ đấy ấy, nó chính là family. Đấy. Ví dụ như ở trong công trình thì chúng ta về phần MEP chẳng hạn thì chúng ta sẽ có những cái family về gì ạ? Về thiết bị vệ sinh này, về đèn này, rồi về cửa gió điều hòa này, thì những cái đối tượng nhỏ đấy, hay là những cái van tê cút đấy, thì những cái đối tượng nhỏ đấy nó chính là family. Đấy. Và cái khái niệm thứ ba mà chúng ta phải biết đấy là gì ạ? Template. Template nó là gì ạ? Là file mẫu cho từng loại chuyên ngành. Đấy. Đúng không ạ? Trong phần MEP các bạn thấy là gì? Thực ra nếu như mà đối với 3 phần ấy, Revit kiến trúc này, Revit kết cấu chẳng hạn, và Revit MEP, thì phần MEP của chúng ta lại là cái phần mà nhiều chuyên ngành nhất, đúng không ạ? MEP là gì ạ? Là mechanical, là hệ thống cơ này, electrical là hệ thống điện này, P là plumbing, đấy, hệ thống cấp thoát nước. Rồi thì chúng ta còn có cả F nữa, đúng không ạ? Fire, hệ thống cứu hỏa nữa cơ. Đấy, nên là cái phần MEP của chúng ta nó sẽ rất rộng, nó rất nhiều chuyên ngành. Đấy. Và gì ạ? Và nó bởi vì là cái việc nó nhiều chuyên ngành thế thì chúng ta phải chọn đúng cái template nó phù hợp với cái chuyên ngành thiết kế của chúng ta. Ví dụ khi các bạn muốn thiết kế một cái dự án cấp thoát nước thì đương nhiên là các bạn phải chọn một cái template của phần cấp thoát nước để cho nó phù hợp, đúng không? Rồi thì khi các bạn thiết kế hệ thống điện chẳng hạn thì chúng ta phải chọn cái template hệ thống điện. Để làm gì ạ? Để các cái đối tượng của cái hệ thống đấy nó sẽ nổi hơn so với các đối tượng khác khi mà các bạn thể hiện, đúng không? Bởi vì là trong công trình nó sẽ rất nhiều đối tượng, nó giống như các bạn vẽ CAD cũng thế thôi. Khi các bạn vẽ công trình mà các bạn vẽ hệ thống cấp thoát nước chẳng hạn thì bao giờ chúng ta cũng phải để gì ạ? Các thiết bị của phần cấp thoát nước cũng như là phần đường ống chẳng hạn, nó nét nó dày lên, đúng không? Để nó nổi hơn so với những cái phần kiến trúc hay là phần kết cấu. Đấy, thì ở đây cũng vậy, tức là khi các bạn chọn cái file template phù hợp ấy, thì những cái đối tượng đấy nó sẽ tự động nó được làm nổi lên. Được chưa?
Thứ tư là gì ạ? Là các bạn sẽ phải học thuộc cái giao diện làm việc của cái phần mềm. Đấy, giao diện làm việc phần mềm thì ở đây lát nữa chúng ta sẽ vào trong, tôi sẽ hướng dẫn cụ thể đến cái giao diện làm việc của cái phần mềm Revit. Đấy, giao diện nó sẽ như thế này. Đấy, vào tí nữa, lát nữa chúng ta sẽ vào phần trong. Đấy, nhưng mà tôi sẽ nói qua một số các cái lưu ý trước cho các bạn. Tức là gì, chúng ta phải thuộc giao diện phần mềm để chúng ta làm cho nó nhanh, đúng không? Các bạn khi mà các bạn làm muốn lấy một công cụ đấy, chúng ta phải biết nó ở đâu nhé, đúng không? Thì cái đấy là trong quá trình học chúng ta sẽ dần dần làm quen và chúng ta sẽ dần học thuộc những cái đấy. Cái thứ năm là gì, chúng ta sẽ học một số các lệnh tắt và truy cứu lệnh tắt. Đấy, lệnh tắt và truy cứu lệnh tắt thì tôi cũng sẽ hướng dẫn các bạn ở trong quá trình học. Và thứ sáu nữa là gì, chúng ta phải quản lý file tốt. Đấy, bởi vì là bản chất là gì, cái mô hình Revit ấy, sau này khi mà các bạn dựng nó là mô hình thông tin nên là nó có rất nhiều thông tin nên là nó sẽ rất nặng. Cái file nó sẽ rất nặng nên là chúng ta phải biết cách để quản lý. Chẳng hạn như các bạn thiết kế một cái công trình nhà chung cư khoảng 50 tầng chẳng hạn, đúng không? Mỗi tầng có khoảng 100 phòng. Đấy, thì các bạn tưởng tượng gì 50 x 100 là nó đến 5.000 cái phòng khác nhau rồi. Đấy, là nó sẽ rất là nặng, đúng không? Thì lúc đấy chúng ta sẽ phải chia file, đúng không? Chia theo khu, chia theo tầng, chia theo chuyên ngành. Đấy, thì chúng ta mới quản lý được. Đấy, thì là sau này chúng ta sẽ phải học cả cái cách quản lý file nữa. Đấy là 6 cái yếu tố đầu tiên để lưu ý trong quá trình học. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu vào với bài học đầu tiên luôn với phần mềm là chúng ta sẽ học và khám phá cái giao diện của phần mềm đã, đúng không ạ? Đấy, thì các bạn nếu mà các bạn nào có máy tính ở đấy thì chúng ta bật máy tính lên nhá. Chúng ta sẽ đi thẳng vào phần mềm luôn để chúng ta sẽ thực hành ở trên này luôn. Hôm nay chúng ta sẽ thực hành một số các cái lệnh cơ bản cho phần mềm Revit, đúng không ạ? Các bạn mở phần mềm đi ạ. Các bạn có theo kịp không ạ? Và theo kịp thì gõ một. Ok. Cái này mà bạn nào mà muốn thực hành thì chắc là phải có một cái thiết bị khác nữa, đúng không? Điện thoại hoặc là iPad các bạn xem xong rồi mở laptop rồi thực hành luôn. Đúng không ạ? Rồi, ok. Chúng ta tiếp tục nhá. Các bạn mở phần mềm này. Dùng hai lap các bạn dùng hai laptop thì lại kinh quá. Các bạn mở phần mềm này thì các bạn sẽ thấy là gì, cái phần mềm giao diện của phần mềm Revit thì thực chất là gì ạ, là nó cũng giống với một số các phần mềm mà các bạn đã làm quen rồi, đúng không? Là gì ạ, là AutoCAD. Đấy, giao diện của phần mềm Revit này các bạn nhìn này, ở đây tôi hướng dẫn ở phiên bản 2020 nhá, nên là một số bạn nếu mà dùng các phiên bản khác ấy thì giao diện nó khác một chút, nhưng mà chúng ta nó vẫn đầy đủ các cái nút công cụ như này thôi. Đấy, các bạn nhìn sang bên trái này, phía trên bên trái này, đấy, chúng ta có cái mục đầu tiên này là model. Đấy, model này chính là cái khái niệm mà tôi nói với các bạn đầu tiên đấy, là khái niệm gì ạ, đối tượng. Cái project của các bạn ấy thì nó chính là cái phần model đây này. Đấy, đầu tiên là model này. Thứ hai là gì, là family. Đấy, thì tương ứng với hai cái mục model family thì chúng ta sẽ có hai phần model và family ở bên này. Đấy, đây là những cái file mà gì ạ, region file, tức là những cái file mà chúng ta mở gần đây nhất, đúng không? Những cái dự án gần đây nhất mà chúng ta mở thì nó sẽ nằm ở phía bên phải đây. Đấy, được chưa? Rồi các bạn kích vào cái cái cửa sổ ở đây này. Đấy, nút home đây này, hoặc là chúng ta ấn Ctrl D cũng được, Ctrl D này. Đấy, thì chúng ta sẽ vào cái giao diện chung của phần mềm ở trong này, phía trong. Đấy, phía trong thì đối với phần mềm Revit ấy, xin lỗi các bạn, tự nhiên là có cái nút đây, chờ tôi một chút nhé. Rồi, đối với cái giao diện của phần mềm Revit, nó cũng giống như ngôn ngữ thiết kế của các cái phần mềm chung của hãng Autodesk thôi, là nó các cái phiên bản gần đây là nó thiết kế theo dạng ribbon, đúng không? Tab và ribbon. Đấy, thì cái giao diện nó cũng na ná giống cái giao diện của phần mềm AutoCAD các bạn nhìn thấy, đúng không ạ? Rồi các bạn vào phần quay lại cái phần file này.
quay lại phần file này, các bạn mở cho tôi cái file sample project. Đấy, sample system project à. Đấy, các bạn kích luôn vào cái phần sample system project này. Nếu bạn nào mà mới cài Revit thì là nó hiện lên ở ngay ngoài đấy, các bạn kích vào đây này. Đấy, để chúng ta mở cái mở luôn một cái file ra xem, đúng không? Đấy. Khi các bạn tiếp cận cái phần mềm này cũng như những cái khác thôi, tức là gì? Việc đầu tiên các bạn, trước khi các bạn vẽ được thì các bạn phải mở được nó ra đã, đúng không? Đúng không? Giống như CAD ấy, trước khi các bạn muốn vẽ được thì các bạn ít nhất cũng phải biết mở ra mà zoom pan xoay, đúng không ạ? Thì Revit cũng vậy, tức là chúng ta phải biết mở ra nó ra và chúng ta phải biết xem ở trong này nó có cái gì đã, đúng không ạ? Đấy. Các bạn mở cái file system sample system project ra nhá. Mở được chưa ạ? Các bạn mở chưa ạ? Được, bạn nào dùng Revit 2019 cũng được, không sao cả nhá. Rồi, ok. Các bạn mở cái phần mềm ra này thì chúng ta nhìn đây. Đấy, thì cái giao diện của phần mềm nó thiết kế là ở dạng tab và ribbon là như nào. Tức là gì? Các bạn nhìn thấy các cái công cụ ở đây này là gì ạ? Chính là các cái tab, đúng không? Và gì ở dưới này nó là các cái nút. Đấy, thì đối với Revit này, các bạn nhìn này. Đầu tiên là ở phần phía trên này, phần phía trên chúng ta có thẻ tab file. Đấy, file thì là gì ạ? Là tất cả những cái câu lệnh liên quan đến file. Save này, new này, thì cái này là thiết kế chung của các phần mềm thôi, đúng không? Chúng ta có save as, export hay là in ấn rồi thì đóng mở, đúng không ạ? Đấy, new này, tạo file mới này, rồi đóng file này. Đấy. Chúng ta có thẻ tiếp theo là thẻ architecture. Đấy, thẻ architecture thì nó là gì ạ? Toàn bộ các cái câu lệnh liên quan đến thiết kế hệ thống kiến trúc. Đấy. Kiến trúc ở đây chúng ta sẽ có các cái đối tượng tường cột dầm sàn này, rồi thì thang, rồi thì ram dốc, rồi dầm, hay là gì ạ? Rồi vách kính. Đấy, thì là các cái đối tượng liên quan đến phần kiến trúc. Tất cả các câu lệnh của phần kiến trúc nó sẽ nằm ở trong cái thẻ architecture này. Yeah. Thẻ tiếp theo chúng ta có là thẻ structure, là gì ạ? Các cái câu lệnh liên quan đến thiết kế, kết cấu. Đấy, thì ở trong cái khóa học này thì tôi không hướng dẫn các bạn hai cái này nhá, vì hai cái này nó là hai cái chuyên ngành hoàn toàn khác chúng ta, nó không liên quan đến chúng ta, mà chúng ta chỉ sử dụng cái mô hình của phần kiến trúc kết cấu để chúng ta dùng cho việc thiết kế MEP. Chưa ạ? Thẻ steel này là thiết kế gì ạ? Thiết kế kết cấu thép. Một số các cái cấu kiện thép. Dạ. Và ở trong cái khóa học này thì chúng ta sẽ quan tâm nhất đến cái thẻ system này. Đấy, thẻ system này. Và gì ạ? Tôi sẽ hướng dẫn mọi người tất cả các câu lệnh liên quan đến cái thẻ system này. Đấy, thẻ system này nó lại bố trí theo chuyên ngành, đúng không ạ? Các bạn nhìn này, phía bên trái này, thứ nhất là gì? HVAC là hệ thống gì ạ? Hệ thống HVAC đấy, đúng không? Thứ hai là gì ạ? Plumbing and piping là hệ thống cấp thoát nước. Và thứ ba là gì ạ? Hệ thống electrical là hệ thống điện, đúng không ạ? Đấy, đó chính là ba cái chuyên ngành của chúng ta là gì? M, E và P đấy, đúng không? M là mechanical này, E là gì ạ? Electrical và P là gì ạ? Plumbing and piping. Đấy, đây chính là ba cái chuyên ngành. Thế thì các bạn biết, các bạn mới hỏi là gì? Các bạn sẽ hỏi là gì ạ? Thế thì còn hệ thống cứu hỏa nó nằm ở đâu? Đố các bạn biết hệ thống cứu hỏa nó nằm ở đâu ạ? Hệ thống cứu hỏa thì bản chất nó là gì ạ? Nó là kết hợp của hệ thống cấp thoát nước và hệ thống điện, đúng không? Chúng ta có phần chữa cháy bằng nước thì là chúng ta sẽ sử dụng phần cấp thoát nước, đúng không ạ? Và phần các cái báo cháy chẳng hạn, ví dụ báo cháy, báo khói, rồi thì các cái đèn exit hay là hệ thống loa chẳng hạn. Đấy, thì nó sẽ nằm ở trong hệ thống điện nhẹ, đúng không ạ? Đấy, thì là nó sẽ nằm ẩn vào trong này. Ở đây ví dụ như là phần chữa cháy bằng nước này thì chúng ta sẽ có các cái câu lệnh sprinkler này. Đấy, là thiết kế cho hệ thống cứu hỏa thì nó nằm luôn trong cái phần plumbing and piping. Còn đường ống thì nó là đường ống nước rồi, đúng không ạ? Đấy. Chúng ta có thể insert là để gì ạ? Để các bạn sẽ đưa các cái đối tượng ngoài Revit vào đây, ví dụ như là CAD này, sau này các bạn cũng có thể đưa bản vẽ CAD vào đây. Đấy. Rồi thì PDF hay là file ảnh. Đấy. Để giúp các bạn thể hiện thêm một số các cái gọi là các cái bản vẽ chi tiết chẳng hạn. Đấy. Nó đẹp hơn thì chúng ta sẽ sử dụng thêm một số các đối tượng này.
Chúng ta có thẻ Annotate. Annotate là thẻ liên quan đến thể hiện bản vẽ. Đấy, thể hiện bản vẽ là gì ạ? Là text này, rồi dim này, rồi thì detail, tức là tạo ra các cái bản vẽ chi tiết ấy. Thì sau này những cái bản vẽ 2D ấy, đấy, thể hiện các cái bản vẽ 2D thì chúng ta và gì ạ? Ghi chú, rồi thì text, dim text thì nó sẽ nằm hết trong này. Dim text tag, đấy, sau này các bạn sẽ làm quen. Đúng không ạ? Chúng ta có thể analyze là liên quan đến tính toán một số các cái thông số kỹ thuật. Thì cái này chúng ta ít dùng nhá. Tôi vẫn khi mà tôi đi hướng dẫn ấy, đi dạy ở một số lớp ấy, thì mọi người cũng hay hỏi tôi là thế Revit nó có tính toán được không, đúng không? Chúng ta làm chuyên môn thì chúng ta cũng rất hay là phải tính toán, đúng không? Trước khi các bạn vẽ, các bạn thiết kế thì các bạn phải tính toán đã, đúng không? Tính toán để ra được cái gì ạ? Quy mô công trình này, cũng như là quy mô về đường ống hay là gì các cái khác. Đấy, thì thông thường là mỗi chuyên ngành các bạn sẽ có một cái phần mềm tính toán riêng, đúng không? Revit nó cũng có hỗ trợ cho các bạn. Tuy nhiên là gì? Cái hỗ trợ của nó thì tôi khi mà tôi đi dạy thì tôi vẫn khuyến cáo mọi người là cái hỗ trợ của nó cũng không phải là tốt, mà nếu các bạn dùng được thì cũng ok thôi, không vấn đề gì cả, nhưng mà dùng nó sẽ tương đối khó. Và gì ạ? Revit nó sẽ thiên về là gì? Phần mềm thể hiện thôi. Các bạn thấy là Revit nó làm được quá nhiều thứ như thế rồi, bây giờ người ta nhét cả một cái phần mềm tính toán vào đây nữa thì nó lại thành nó quá nặng, đúng không? Và thực ra là nó cũng không cần thiết. Đấy, ví dụ điện nước thì chúng ta đều có những cái phần mềm riêng rồi. Riêng cái phần mềm đấy nó đã nặng rồi, chứ đừng nói là đưa thêm vào đây nữa, đúng không ạ? Nên là người ta cũng không gộp vào đây nhiều. Dạ. Tôi có tiếp này, đến cái thẻ nữa là thẻ Masking and Size. Masking and Size này là gì ạ? Thẻ để giúp các bạn thiết kế mặt bằng ngoại cảnh đấy, tức là thiết kế tổng mặt bằng đấy. Thì sau này chúng ta sẽ sử dụng cái thẻ này. Đấy, thẻ này thì đối với phần MEP thì tôi sẽ không hướng dẫn, mà cái thẻ này nó liên quan nhiều đến phần kiến trúc. Đấy, để các bạn thiết kế các cái bản vẽ tổng mặt bằng ấy, đường xá, rồi thì khu để xe, để xiếc các thứ ấy, thì chúng ta trồng cây trồng cối thì liên quan đến cái thẻ này. Chúng ta có thẻ Collaborate này, là cộng tác thiết kế. Đấy thì sau này các bạn sẽ sử dụng cái phần cộng tác thiết kế này nhiều này. Đấy, đến các bài cụ thể thì tôi sẽ hướng dẫn các cái lệnh, đúng không ạ? Chúng ta có thể view, là các cái câu lệnh liên quan đến việc view vùng nhìn này, vùng nhìn của mô hình. Tiếp này chúng ta có thể manage, là quản lý chung tất cả các đối tượng trong Revit. Ví dụ như là đường line này, rồi thì vật liệu này, rồi thì thông tin công trình này, rồi thì đơn vị của công trình chẳng hạn. Thì là nó sẽ quản lý ở trong cái thẻ manage này. Add-in là gì? Là các cái công cụ bên ngoài, tức là khi mà Revit họ phát triển phần mềm thì đối với một số người hay là một số các công ty thì chúng ta cần phải thêm những các công cụ khác để nó tối ưu hơn. Thì lúc đấy người ta sẽ lập trình thành các cái add-in để người ta đưa vào đây. Chúng ta có một số các công cụ nữa, beam này, rồi thì modify. Cái modify này thì chúng ta sẽ dùng nhiều này. Modify này là gì ạ? Là các cái câu lệnh để sau này giúp các bạn thiết kế đấy, ví dụ như là copy này, rồi move này, rồi array này, mirror này, rồi xoay này. Đấy, thì là sau này chúng ta sẽ sử dụng đây. Trim, đúng không? Trim extend này, giống như là cat đấy. Đấy, thì là đấy là những cái công cụ chính trên cái giao diện của phần mềm. Đấy, các bạn sẽ làm quen dần nhá. Ở cái buổi đầu này thì tôi hướng dẫn qua như vậy, và sau này chúng ta sẽ đi vào cụ thể từng cái công cụ một, thì chúng ta sẽ tìm hiểu là xem các cái công cụ đấy nó vận hành như nào, nó sử dụng như nào. Buổi đầu thì các bạn sẽ làm quen dần và các bạn tìm hiểu dần các công cụ ở đây cho tôi nhé. Đấy. Rồi, tiếp theo này chúng ta sẽ có hai cái thẻ cực kỳ quan trọng trong Revit khi mà các bạn dùng Revit ấy, là thẻ Project Browser và thẻ Property. Đấy. Thì hai cái thẻ này là hai cái thẻ chính cho trong quá trình các bạn làm Revit ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng hai cái thẻ này chính. Thẻ Project Browser này là gì ạ? Là để quản lý toàn bộ các cái đối tượng của model, tức là của mô hình. Thì các bạn nhìn đây này, đầu tiên là gì? Nó quản lý về việc nhìn, view, tức là quản lý về việc thị kiến, đúng không ạ? Các bạn nhìn thấy ở đây chúng ta sẽ có các cái
nó tổ chức thành dạng cây thư mục. Đấy, cây thư mục. Thì ở đây ví dụ như là tôi muốn nhìn thấy cái bản vẽ 3D cho phần Typical Room này chẳng hạn, thì các bạn nháy kép vào đây. Đấy, thì nó sẽ vào cái phần bản vẽ 3D ở đây. Đấy, hay là tôi muốn nhìn thấy phần bản vẽ 3D cho hệ thống cấp thoát nước của cái toilet chẳng hạn. Đấy, thì tôi nháy vào đây để tôi xem. Thì đây là quản lý toàn bộ những cái ví dụ như là mặt bằng, mặt đứng, mặt cắt, sơ đồ không gian ấy, thì nó sẽ nằm ở trong cái thẻ view này, cái cây thư mục view này. Thứ hai chúng ta có là gì? Legend là quản lý các cái ghi chú. Đấy, ghi chú. Sau này chúng ta sẽ tạo các cái bảng ghi chú, thì nó sẽ nằm ở trong cái bảng Legend này. Thứ ba này là Schedule, là quản lý các bảng thống kê. Đấy, thì có một bạn ngay từ đầu buổi đã hỏi là Revit có thống kê được không ấy, thì thống kê được nhé. Khi mà chúng ta vẽ xong là các bạn đã có luôn bảng thống kê rồi. Đấy, thì nay mai các cái bảng thống kê ấy, của các bạn ấy nó sẽ nằm ở trong cái thẻ Schedule này. Đấy, đây nó thống kê thiết bị, vật tư, vật liệu. Đấy. Bảng thống kê này là Revit thì tôi hay nói là bảng thống kê này là bảng thống kê sống. Tức là gì? Là các bạn lập bảng thống kê này rồi ấy, thì sau này khi các bạn thay đổi công trình thì cái bảng thống kê này nó tự động nó thay đổi theo. Đấy, nên là các bạn yên tâm là chúng ta không phải thống kê lại, đúng không? Trước đây chúng ta dùng CAD khi mà các bạn vẽ xong rồi, khi mà nhất là khi công trình nó chỉnh sửa thay đổi, đúng không? Thì nhiều khi các bạn sửa mặt bằng quên mặt cắt, sửa mặt cắt thì quên sơ đồ không gian, rồi sửa sơ đồ không gian xong thì quên thống kê. Thì Revit nó sẽ không bị cái trường hợp đấy nữa, mà là gì? Các bạn sửa trên bất kỳ một cái đối tượng nào, mặt bằng, mặt đứng, mặt cắt, hay là sơ đồ không gian, hay là sửa trên bảng thống kê. Thậm chí là các bạn sửa trên bảng thống kê thì mô hình nó cũng thay đổi. Đấy. Ví dụ các bạn sửa trên bảng thống kê ống chiều dài 1 mét, nhưng mà sửa trên bảng thống kê thành 2 mét thì cái ống đấy nó tự động nó kéo ra 2 mét. Đấy, nó hay đến mức như thế. Tức là gì ạ? Là các cái đối tượng này nó liên kết với nhau. Đấy, thì sau này trong quá trình học thì chúng ta sẽ làm quen dần. Được chưa? Chúng ta có thẻ Panel Schedule là thống kê bảng điện. Đấy, cho phần điện. Report là gì ạ? Là bảng các cái báo cáo ấy, báo cáo tính toán thì nó sẽ nằm ở trong cái phần report này. Đấy, ví dụ ở công trình này nó sẽ có tính toán. Sheet là quản lý bản vẽ. Đấy, tức là các cái bản vẽ mà để xuất bản ấy thì nó sẽ nằm trong cái sheet này. Tức là gì? Các bản vẽ mà chúng ta đã lồng khung tên rồi. Đấy, lồng khung tên này, có thấy không ạ? Lồng khung tên. Đấy, chúng ta đưa bản vẽ ở đây rồi thì nó sẽ quản lý bằng các cái sheet này. Chúng ta có Family. Cây thư mục Family là quản lý toàn bộ các cái đối tượng liên quan đến Family. Rồi, chúng ta có Group. Group là quản lý các đối tượng group. Sau này các bạn làm thì chúng ta sẽ nhóm một số đối tượng lại chẳng hạn, để cho nó dễ quản lý. Thì những cái phần nhóm đây nó sẽ nằm trong cái phần group đấy. Và cuối cùng là Revit Link, là quản lý những cái link Revit khi mà các bạn insert vào mô hình này. Đấy, khi mà các bạn import cái mô hình Revit vào đây ấy, link Revit ấy, thì nó sẽ nằm ở trong cái phần link này. Đấy, đến các bài sau ấy, đến cái phần mà chúng ta thiết kế, đi vào thiết kế hệ thống MVP của chúng ta ấy, thì chúng ta sẽ phải link mô hình kiến trúc, đúng không? Chứ chúng ta không vẽ mô hình kiến trúc mà chúng ta sẽ phải link, dùng cái mô hình kiến trúc của bên bộ mô hình kiến trúc họ vẽ, chúng ta link vào để chúng ta thể hiện bản vẽ của chúng ta. Thì lúc đấy cái phần link đấy nó sẽ nằm ở đây để quản lý. Chưa? Rồi, chúng ta sẽ có đến cái thẻ quan trọng thứ hai này. Các bạn, tôi nói các bạn có theo kịp không ạ? Mọi người theo kịp thì chat 1 rồi nhé. Ok. Có bị nhanh quá không ạ? Ok, tại vì là phần đầu này thì tôi đang nói về các cái khái niệm chung trước. Khái niệm chung thì nó cũng mọi người chắc là vẫn nghe để theo kịp. Còn đến lát nữa đến cái phần thực hành ấy thì lúc đấy theo nó mới khó, đúng không ạ? Mọi người nếu mà thấy tôi nói nhanh quá thì cứ comment nhé, tôi sẽ nói chậm lại. Hoặc là thấy tôi nói chậm quá thì bảo tôi tăng tốc lên được, không sao cả. Rồi, ok, cái thẻ thứ hai mà tôi muốn nói đến với các bạn ở đây này là thẻ Property. Đấy, thẻ Property ở đây. Đấy, thì cái thẻ Property này nó quản lý thuộc tính của đối tượng. Đấy. Tôi lấy ví dụ như là tôi vào cái sơ đồ không gian của hệ thống cấp thoát nước đây chẳng hạn. Đấy.
thì các bạn thấy là gì, các cái đối tượng ở trong Revit đây này. Đấy. Nó đều là các cái đối tượng riêng lẻ và gì ạ? Và những cái đối tượng này là đối tượng có thông tin, Đấy, khi mà các bạn kích vào một đối tượng này, tôi lấy ví dụ nha, tôi kích vào cái ống này, Đấy, khi tôi kích vào cái ống này thì các bạn nhìn sang thẻ property này, ngay lập tức là gì, các cái thông tin của cái ống này nó sẽ thể hiện ở đây, ở cái bảng property này. Đấy. Ở cái bảng property ở đây các bạn thấy là gì, cái ống này là gì ạ? Là ống standard, đúng không? Kiểu ống là ống standard. Ống này là gì ạ? Nằm ở sao bạn nào lại muốn ống này là nằm ở gì ạ? Tầng 2. Đấy, các bạn nhìn này, level 2 này. Ống này nằm ở tầng 2. Ống này có đường kính là gì ạ? Đường kính ngoài là 101 mm. Đường kính trong là 97 và cái ống này là ống phi 100. Đấy, các thông tin nó hiện hết lên đây. Ống này có chiều dài là 1613 mm. Đấy, các bạn nhìn rõ đây không ạ? Ống này nằm ở hệ thống gì ạ? Thoát nước sanitary. Đấy. Và ống này là loại ống đồng. Đấy, tất cả các thông tin của đối tượng nó sẽ hiện lên hết lên ở đây. Đấy. Được chưa? Rồi ví dụ tôi bấm một đối tượng khác này, chẳng hạn như cái T này chẳng hạn. Đấy, các bạn kích vào cái T này thì nó sẽ hiện ngay thông tin là đây là gì? Đây là một cái T PVC, đúng không? Cái T này theo tiêu chuẩn là Schedule 40. Đấy. Cái T này có đường kính là 50. Đường kính là 100. Nominal diameter, bán kính là 50. Đấy. T này có size là gì ạ? 100 100 100, tức là 100 ra 100. Đấy. Nhưng tất cả các thông tin của cái đối tượng, cái T này nằm ở hệ thống thoát nước số 1. Đấy, thì tất cả các thông tin của đối tượng nó sẽ thể hiện ở trong cái bảng property ở bên này. Được chưa? Chỗ này các bạn ok chưa? Đấy thì sau này chúng ta sẽ còn làm quen nhiều đến những cái thẻ này để chúng ta sẽ điều khiển việc xử lý mô hình, được không ạ? Tại sao ống đồng? Tại vì là họ vẽ như thế em ạ. Tại vì là cái mô hình này là mô hình sample, tức là mô hình ví dụ, thì hãng họ vẽ như thế. Nhiều khi là bên nước ngoài nó làm như thế. Chứ còn đối với chúng ta thì chúng ta phải thiết lập theo tiêu chuẩn của Việt Nam nhá, Cao Đình Hải nhá, đúng không? Chúng ta sau này chúng ta làm là gì? Chúng ta phải làm theo tiêu chuẩn Việt Nam. Ví dụ như là ống PVC thì chúng ta phải dùng loại phụ kiện PVC, đúng không? Nối bằng nối dán, đúng không? Rồi chúng ta dùng ống PPR chẳng hạn thì là chúng ta phải dùng phụ kiện nhiệt, đúng không? Hàn nhiệt, phân biệt được ạ. Tức là sau này tôi sẽ hướng dẫn các bạn mà chúng ta sẽ thiết lập được các cái loại ống như thế. Ví dụ như ống nhựa hàn nhiệt này. Chúng ta có rất nhiều loại ống, đúng không? Ống thép nối gen này, ống thép nối bích này, ống thép hàn này, ống nhựa hàn nhiệt này, ống PVC này. Đấy, mà sau này làm nào để chúng ta sẽ thiết lập được hết tất các cái loại ống đấy. Đấy, và nó phải theo tiêu chuẩn Việt Nam, đúng không? Chứ còn cái mô hình này thì nó là mô hình để các bạn xem thôi, mô hình ví dụ thôi, nó không phải là cái mô hình thực tế dự án. Được chưa? Ở chỗ này các bạn ok chưa? Rồi. Các bạn mà ok cứ gõ 1 cho nhanh nhá. Giống kiểu đánh đế chế, 1 là yes, đúng không? 2 là no ấy. Rồi. Chúng ta sẽ quay lại bài học này. Các bạn đã làm quen với cái giao diện chung của phần mềm rồi, đúng không? Các cái công cụ ở đây. Các công cụ. Rồi thẻ property này, rồi thẻ project browser này. Thì đối với phần MVP ấy, thì các bạn còn một cái thẻ nữa cũng rất quan trọng mà chúng ta phải lưu tâm. Có một bạn văng ra thì thôi, văng ra thì xin vào lại thôi. Có một cái thẻ nữa mà chúng ta phải lưu tâm là thẻ System Browser. Các bạn vào thẻ View này,
Tôi vào phần user interface này. Đấy. Bật cái system browser này lên. Đấy. Thì ở đây là gì ạ? Các bạn sẽ thấy là gì, nó sẽ nhảy ra một cái thẻ như này. Đấy. Chúng ta có một cái thẻ là gì? System browser, quản lý hệ thống, đúng không ạ? Đấy. Đối với phần MVP ấy, thì ngoài việc mà các bạn quản lý mô hình, quản lý đối tượng, thì chúng ta còn phải quản lý cả hệ thống nữa, đúng không? Đấy, hệ thống. Tôi lấy ví dụ như là hệ thống điện thôi chẳng hạn, thì chúng ta lại còn có điện nặng, điện nhẹ, đúng không? Điện động lực này, rồi hệ thống chiếu sáng này, hệ thống camera này, hệ thống internet này, đúng không? Thì mỗi cái đấy nó lại là một hệ thống con ở trong cái hệ thống điện. Hay là phần cấp thoát nước chẳng hạn, thì tôi sẽ có là gì, cấp nước nóng này, cấp nước lạnh này, thoát xí, thoát sàn. Đấy, thì là gì ạ? Lúc đấy nó sẽ quản lý bằng cái thẻ system browser ở đây. Rồi thì ví dụ hệ thống HVAC chẳng hạn, thì nó sẽ có hệ thống gì ạ? Cấp gió tươi này, hệ thống hút khí thải này, hệ thống hồi gió này. Đấy, rồi thì hệ thống điều hòa này. Đấy, thì đấy là những cái đối tượng mà nó sẽ nằm ở trong mà chúng ta sẽ quản lý bằng cái thẻ system browser này. Đấy, các bạn thấy ở đây là ví dụ như hệ thống cấp thoát nước chẳng hạn, thì trong cái mô hình này nó có 6 cái hệ thống này. Đấy, tương ứng với hệ thống domestic cold water này thì là hệ thống gì ạ? Cấp nước lạnh. Đấy. Khi các bạn kích vào cái hệ thống cấp nước lạnh ở đây này, kích vào một cái này, thì các bạn nhìn trong mô hình này nó nhận luôn toàn bộ cái phần, những cái đối tượng nào liên quan đến cấp nước lạnh nó đổi màu luôn. Bạn nhìn thấy không ạ? Domestic. Đấy. Đấy, các bạn kích ở cái dấu cộng dưới này thì là gì ạ? Các bạn sẽ thấy ngay là gì, hệ thống cấp nước lạnh này nó có từng này thiết bị. Đấy. Các thiết bị nó hiện hết lên đây. Hay là gì, hệ thống thoát nước chẳng hạn, các bạn kích vào này. Đấy, thì toàn bộ phần thoát, các cái thiết bị nó hiện, nó đổi màu xanh này. Đấy. Thì đây là gì ạ? Là cái thẻ mà giúp các bạn quản lý hệ thống. Đấy chính là cái hệ thống trong phần MI của chúng ta. Được chưa? Rồi thì đấy là gì ạ? Là những cái đầu tiên để giúp các bạn làm quen với phần mềm đã, đúng không? Đấy, thì là các bạn biết là gì, phần mềm nó có các cái công cụ như thế. Bây giờ các bạn quay lại phần mềm này. Các bạn quay lại phần mềm nhá. Các bạn kích vào cái hình ngôi nhà ở đây cho tôi này. Ngôi nhà ở đây này. Chúng ta sẽ về gì ạ? Default 3D view, tức là gì? Chúng ta sẽ về cái sơ đồ không gian 3D default đấy, tức là mặc định. Được chưa? Các bạn kích vào hình ngôi nhà chưa? Để nó về cái mô hình như này cho tôi ạ. Được chưa? Các bạn về được cái mô hình như này chưa? Giống như của tôi chưa? Các bạn về hết cái mô hình này đi, xong rồi chúng ta sẽ bắt đầu làm quen đến các cái công cụ. Bây giờ chúng ta bắt đầu mới đi vào các công cụ trong Revit nhá. Được chưa? Có hết chưa? Rồi, các bạn thấy là gì? Đây là một cái mô hình hệ thống MEP mà hãng nó cung cấp cho các bạn để làm ví dụ, đúng không? Để chúng ta thực hành đấy. Thì cái bài học đầu tiên ngày hôm nay chúng ta sẽ thực hành trên cái mô hình này. Chúng ta sẽ sử dụng luôn cái mô hình này để thực hành. Còn trong các bài sau thì tôi sẽ cố gắng hướng dẫn mọi người, chúng ta sẽ dựng một cái công trình cụ thể luôn. Còn cái bài hôm nay thì chúng ta tạm thời dùng cái mô hình này đã, để chúng ta thực hành. Các bạn chờ tôi chút nhé, hình như là vẽ cái gì lên màn hình. Rồi, các bạn nhìn cái mô hình 3D này, được chưa? Đầu tiên thì chúng ta có lệnh zoom. Lệnh zoom là các bạn lăn chuột, lăn ra lăn vào. Đấy, cái này nếu như mà bạn nào dùng AutoCAD rồi thì cái này rất quen thuộc, đúng không? Chúng ta có lệnh zoom là lăn ra lăn vào này. Lăn chuột giữa nhá. Lăn chuột giữa này, bạn nào nếu có máy tính thì chúng ta thực hành luôn nhá. Đấy, lăn ra lăn vào này là chúng ta sẽ có lệnh zoom. Được chưa? Tôi có lệnh pan là gì ạ? Kích chuột giữa. Kích cái chuột giữa xuống ấy, sau đấy di chuột.
thì là gì ạ? Chúng ta sẽ pan cái công trình này đi, di chuyển công trình. Cái lệnh này thì nó rất quen thuộc ở trong CAD rồi đúng không? Zoom và pan. Được chưa ạ? Đấy, chúng ta có zoom pan này. Zoom pan rồi thì chúng ta sẽ có xoay đúng không? Xoay. Thì để xoay này thì các bạn kích chuột giữa này. Kích chuột giữa này, giữ phím shift ở trên bàn phím. Sau đấy các bạn di chuột thì chúng ta sẽ xoay được cái mô hình công trình theo cái hướng mà chúng ta mong muốn. Ở đây cũng có một số bạn đã làm quen phần mềm cũng như là dùng Revit nhiều rồi thì những cái này thì quá quen thuộc vì chúng ta dùng hàng ngày rồi, nhưng mà tôi vẫn phải hướng dẫn vì là có những bạn chưa dùng bao giờ đúng không ạ? Có những bạn hôm nay mới cài Revit thì chúng ta cũng phải làm quen dần đến cái này, được chưa? Nên là các bạn, nếu mà bạn nào mà biết rồi thì ngồi nghe thôi nhá. Đâu ạ? Đấy, chúng ta có xoay này là gì ạ? Shift và kích chuột giữa xoay. Được không ạ? Đấy, là xoay này. Rồi các bạn nhìn sang phía bên phải này, phía trên này có một cái hình hộp ở đây. Thì cái hình hộp này người ta gọi là view keep, tức là khối lập phương quan sát. Khối lập phương quan sát này giúp các bạn là gì? Là xoay mô hình theo cái hướng mà các bạn muốn. Ví dụ tôi kích vào cái góc này, các bạn nhìn này, kích vào góc này thì nó sẽ xoay mô hình về đúng dạng hình chiếu trục đo ở cái vị trí góc đấy. Đấy. Và tôi có cái mặt tương ứng là gì? Mặt top là phía trên đúng không? Tôi sẽ nhìn công trình từ phía trên thì ấn vào mặt top. Đấy. Tôi nhìn công trình từ hướng Tây lại chẳng hạn thì tôi kích vào chữ W này, West. Đấy, thì là nó sẽ về mặt đứng chính Tây đúng không ạ? Đấy. Kích vào góc này thì là xoay mô hình về hình chiếu trục đo đúng không ạ? Đấy. Đây là xoay những cái góc xoay cơ bản nhá. Thế còn nếu mà các bạn muốn xoay theo ý của mình thì chúng ta vẫn dùng chuột giữa và shift đúng không? Đấy. Thì đấy là đối tượng view keep, khối lập phương quan sát. Chưa? Chúng ta có tiếp công cụ ở đây là gì ạ? Là công cụ nó gọi là vô lăng quan sát. Đấy, thì các bạn nhìn xuống phía dưới này, nó có công cụ nhỏ nhỏ đây này. Đấy, chúng ta kích vào nó này. Đấy, khi các bạn kích vào nó thì nó sẽ ra một cái vô lăng này, thì cái này nó gọi là vô lăng quan sát. Chúng ta sẽ có lệnh zoom thì các bạn chỉ việc kích chuột vào phần zoom này. Đấy, và kéo chuột ra vào thì nó là zoom. Được chưa? Đấy, rồi tôi có gì ạ? Pan này. Đấy, thì cái này nó chính là chuột giữa rồi. Bản chất là cái này tôi cũng cực kỳ ít dùng nhưng mà vẫn phải hướng dẫn các bạn biết để các bạn biết là gì, nó có công cụ như thế. Pan thì chúng ta kích chuột giữa rồi đúng không? Đấy, rồi thì nó có orbit này là xoay này. Đấy, xoay này. Đấy. Rewind này là quay lại một số các cái view mà trước đấy chúng ta đã làm. Đấy. Quay lại view nào. Đấy, thì bản chất cái công cụ này ít dùng thôi, ít dùng. Nhưng mà vẫn hướng dẫn qua để các bạn nắm được là nó có cái công cụ đấy. Được chưa? Đấy, thì là chúng ta đã có một số các công cụ để giúp các bạn mở được file Revit ra xem rồi đúng không? Mở ra này, zoom, pan, xoay này. Được chưa? Rồi, ngoài các cái công cụ đấy nữa thì chúng ta sẽ có thêm một số các cái công cụ khác nữa phục vụ cho các bạn thị kiến mô hình này. Đầu tiên là gì? Các bạn nhìn sang thẻ Property ở đây này, thẻ Property này. Đấy, kéo xuống dưới. Tôi bỏ cái System Browser này đi đã nhé. Rồi các bạn nhìn sang thẻ Property ở đây này. Tôi kéo xuống dưới phần trường Extend này, tôi có mục Section Box. Cái này rất quan trọng nhá. Section Box. Được chưa? Các bạn nhìn thấy ở đây không? Section Box này, các bạn kích vào Section Box này thì nó sẽ hiện ra một cái hộp. Cái này gọi là hộp cắt. Section Box dịch luôn đúng nghĩa là hộp cắt đúng không? Thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ hiện lên một cái hình hộp màu xanh đây này. Hình hộp màu xanh thì cái này nó gọi là Section Box. Được chưa?
Section box này nó giúp các bạn cái gì? Nó sẽ giúp các bạn cô lập cái công trình này. Ví dụ như là tôi cái công trình này tôi đang thiết kế ở phía đây, phía góc này chẳng hạn. Đấy, chẳng hạn như tôi đang thiết kế cái hệ thống ống gió ở chỗ góc này, chỗ một tí góc ở đây thôi. Thế thì tôi chẳng tội gì mà tôi để nguyên cả công trình này để tôi làm ở khu vực này, đúng không? Mà tôi sẽ cô lập cái khu vực này lại để tôi làm, thì lúc đấy tôi sẽ sử dụng cái công cụ section box này. Các bạn vào mặt top này, kích vào cái section box này. Đấy, tôi kéo cái này vào đây này, thì lúc đấy ngay lập tức là nó sẽ cắt cái công trình lại. Đấy, tôi kéo vào đây này. Đấy, chẳng hạn như tôi đang thiết kế một tí ở chỗ góc này thôi. Đấy, thì tôi kéo vào đây, kéo đây. Đấy, thì các bạn thấy là gì, bây giờ công trình của tôi nó chỉ còn góc này thôi. Và lúc đấy là gì, các bạn xoay mô hình nó sẽ rất nhẹ nhàng. Đấy, chỗ này các bạn hiểu không ạ? Đấy, nó rất nhẹ nhàng rồi. Thì ví dụ tôi đang làm cái công trình này ở phần tầng 2 thôi, thì tôi cắt bỏ tầng 1 đi, đúng không? Tôi cắt tầng 3 đi. Đấy, tôi chỉ làm ở phần tầng 2 thôi, được chưa? Thì lúc đấy tôi sẽ được cái mô hình chỉ còn ở phần tầng 2 như này thôi. Đấy, để tôi xử lý ở cái khu vực này thôi, nó sẽ rất nhẹ nhàng, đúng không? Lúc đấy các bạn xoay rồi các bạn chỉnh sửa, thì đấy chính là cái công cụ section box. Công cụ section box. Dạ. Đấy, sau khi các bạn chỉnh sửa xong rồi thì các bạn bỏ chọn section box này thì nó lại quay về công trình cũ này. Bỏ chọn thì nó lại quay về cái cũ, là lại về cái tổng thể, đúng không? Đấy. Thì cái công cụ section box này sau này giúp các bạn thể hiện bản vẽ. Các bạn có thực hành được không nhỉ? Bạn nào thực hành được thì comment một cái tôi xem nào. Ok. Ở đây chắc là cũng có một số bạn là chỉ xem được thôi, đúng không? Bạn nào xem được không thôi. Xem được không thì gõ 2 cho xem nào. Chắc là có nhiều người chỉ xem được thôi, đúng không? Bởi vì là cũng không phải ai cũng có 2 thiết bị một lúc. Nếu mà các bạn xem thì các bạn về thực hành sau nhé. Chịu khó một tí vậy. Ok, rồi. Không sao cả các bạn, nếu mà chỉ xem thôi thì về chúng ta thực hành sau vậy. Rồi tiếp đến tôi sẽ cung cấp cho các bạn một số các công cụ khác nữa để giúp các bạn thị kiến mô hình này. Đấy. Ngoài cái việc chúng ta zoom pan xoay này, sử dụng các cái khối lập phương quan sát này, rồi thì vô lăng quan sát này, rồi dùng section box này, thì chúng ta sẽ có một số các nhu cầu khác, ví dụ như là ẩn hiện đối tượng, đúng không? Ẩn hiện đối tượng thì cái này nó sẽ giống như ở trong CAD ấy, đúng không? Chúng ta có lệnh lay on, lay off, lay ISO ấy. Đấy, thì ở Revit nó cũng sẽ có một số các cái lệnh như thế để giúp các bạn gì bật tắt các đối tượng đi. Đấy. Và trong Revit ấy, thì các bạn lưu ý là chúng ta chỉ ẩn hiện đối tượng thôi nhá, và chúng ta không xóa đối tượng. Đấy, trong AutoCAD thì nhiều khi là gì, ở trên mặt bằng chúng ta không muốn hiện cái đối tượng đấy thì chúng ta xóa đi, đúng không? Chúng ta xóa đi. Xong rồi ở cái mặt bằng khác, chi tiết khác mà chúng ta muốn thể hiện thì chúng ta lại dán nó vào. Thì đối với Revit chúng ta sẽ không được phép làm như thế. Bởi vì sao? Bởi vì mô hình này của chúng ta là mô hình gọi như là mô hình thật luôn đấy. Tức là sau này các bạn thi công ra như thế nào thì nó như thế, và nó ảnh hưởng đến bảng thống kê. Đấy. Ví dụ tôi muốn không muốn thể hiện cái tủ điện ở đây chẳng hạn, thì lúc đấy là tôi phải ẩn nó đi. Đấy, ẩn nó đi chứ không được phép xóa. Nếu như mà các bạn xóa nó đi ấy, thì là gì, sau này cái bảng thống kê của các bạn sẽ mất luôn cái thiết bị này. Đấy, đấy là cái lưu ý cho các bạn là gì, chúng ta chỉ ẩn nó đi thôi và không được phép xóa. Đấy. Thì để ẩn hiện đối tượng này, ở trong Revit nó có 2 khái niệm ẩn hiện đối tượng. Thứ nhất là ẩn hiện tạm thời. Đấy. Và thứ hai là ẩn hiện vĩnh viễn. Thế thì ẩn hiện tạm thời là gì? Ẩn hiện tạm thời là gì ạ? Là trong trường hợp mà các bạn xử lý mô hình. Đấy. Tôi lấy ví dụ như là tôi đang ở cái góc này, tôi muốn xử lý cái ống ở dưới này, cái ống gió ở dưới này. Đấy. Thì để xử lý cái ống gió ở dưới này thì tôi nhìn nó rất khó, đúng không? Nếu mà tôi nhìn cái hướng này thì tôi phải ẩn cái đối tượng ở phía trên này đi. Đấy. Tôi kích chọn cái đối tượng trên này,
tôi dùng lệnh HH. Đấy, thì tôi phải ẩn nó đi để tôi hiện cái phần ở dưới lên. Đấy, để tôi xử lý. Đấy, thì chẳng hạn như là tôi thay đổi tiết diện chẳng hạn. Đấy, 275 không phải 275 mà 350 chẳng hạn. Rộng 350 này. Đấy, các bạn thấy nó rộng ra không ạ? Đấy, sau khi tôi xử lý xong rồi thì tôi lại cho nó hiện lại đối tượng. Đấy, thì lúc đấy là gì? Tôi phải sử dụng cái lệnh ẩn hiện tạm thời. Đấy, thì ở đây chúng ta sẽ có một số các cái câu lệnh liên quan đến ẩn hiện tạm thời đối tượng này. Chúng ta có lệnh thứ nhất là isolate category. Isolate category, lệnh tắt là IC. Bây giờ các bạn sẽ làm quen với việc dùng lệnh tắt nhá. Làm quen trước đi, xong rồi buổi sau tôi sẽ hướng dẫn các bạn là tùy chỉnh lệnh tắt. Lệnh tắt ở trong Revit, cái này lại là cái lưu ý này. Cái này là cái lưu ý cho các bạn này. Lệnh tắt ở trong Revit sẽ bao gồm 2 ký tự. Và chúng ta không ấn Enter hay là phím cách giống như AutoCAD. Đấy, cái này là một số bạn khi mà vẽ bằng CAD quen rồi ấy, là chúng ta hay có thói quen, bản thân tôi cũng thế thôi. Tức là khi mà bắt đầu từ hồi mới chuyển từ CAD sang Revit ấy, thì hay có thói quen là cứ xong kết thúc câu lệnh là chúng ta ấn Enter, đúng không? Hay là chúng ta ấn phím cách. Nhưng mà đối với Revit ấy, thì các bạn không phải ấn cách hoặc Enter, mà chúng ta chỉ sử dụng đúng cái lệnh tắt đấy thôi. Đấy, tôi lấy ví dụ như là tôi dùng lệnh IC thì tôi kích vào đối tượng này, kích vào một cái ống gió này, dùng lệnh IC. Đấy, thì các bạn thấy là gì? IC này nó bản chất nó là gì? Isolate category, tức là giữ lại cái đối tượng ống gió và ẩn toàn bộ các đối tượng khác đi. Cái này nó là lệnh lay ISO, đúng không? Nếu mà CAD nó là lay ISO, đúng không ạ? Đấy, thì chúng ta có lệnh IC. Đấy, thì khi các bạn dùng lệnh IC này thì các bạn để ý cho tôi là các bạn sẽ thấy là gì? Nó có một cái khung viền màu xanh dương ở đây này. Đấy, và nó có chữ temporary high isolate, tức là gì? Cái khung nhìn này đang có các cái đối tượng bị ẩn tạm thời. Đấy, temporary là tạm thời, đang bị ẩn tạm thời. Đấy, thì đấy là cách mà chúng ta phân biệt giữa việc ẩn tạm thời và ẩn vĩnh viễn nhá. Tí nữa sẽ đến cái phần ẩn vĩnh viễn. Đấy, thì các bạn thấy cứ khi nào mà các bạn nhìn thấy cái khung nền màu xanh dương này thì các bạn hiểu ngay, sẽ nghĩ ngay cho tôi là gì? Đang có đối tượng bị ẩn. Và gì? Với cái ẩn tạm thời này thì nếu như mà các bạn dùng cái khung nhìn này để in ấn ấy, thì những cái đối tượng đang bị ẩn nó vẫn in ra bình thường. Đấy, tức là nó chỉ ẩn tạm thời thôi. Còn nếu mà sau này các bạn dùng cái khung này để in ấn ra ấy, thì nó vẫn in ra bình thường. Đấy, đầu tiên tôi có lệnh IC nhá. IC. Rồi tôi có lệnh thứ hai là lệnh HC. HC thì nó ngược với IC. Các bạn dùng lệnh thứ hai là lệnh HR trước tôi thôi nhé. HR là high reset này, HR này. Đấy, HR này. Đấy. Reset temporary high isolate. Đấy, là lệnh HR tức là gì? Cho hiện lại tất. HR HR. Đấy, hiện lại tất. Được chưa? Tôi có lệnh HC. HC. Kích vào một đối tượng này, dùng lệnh HC. Đấy. HC thì nó ngược với IC là gì? Là ví dụ tôi kích vào ống gió, tôi dùng lệnh HC thì nó ẩn luôn cái đối tượng ống gió đi. Còn IC là gì? Giữ lại ống gió, ẩn các đối tượng khác. HC là gì? Ẩn ống gió và giữ lại các đối tượng khác. Thì đấy, hai cái lệnh này là nó ngược nhau một tí. Được chưa? Tôi có lệnh tiếp này là lệnh HH. Kích vào một đối tượng này, HH thì là ẩn mỗi đối tượng đấy thôi. Đấy, các bạn nhìn này, tôi kích vào cái cửa gió này, tôi dùng lệnh HH thì nó chỉ ẩn đúng cái cửa gió này đi thôi, còn các đối tượng khác vẫn giữ nguyên. Tức là ẩn một đối tượng thì tôi có lệnh là gì? HH. Được chưa? Rồi, tôi muốn hiện lại các đối tượng. Sau khi ví dụ tôi ẩn đi rồi này, tôi xử lý mô hình ok rồi thì tôi cho hiện lại thì tôi lại dùng lệnh HR. Đấy, khi mà các bạn dùng lệnh HR thì là các bạn thấy là gì? Cái khung nhìn này nó về bình thường, không còn màu xanh nữa. Nghĩa là gì? Mô hình này đã ok và chúng ta đã xử lý xong mô hình rồi. Đấy, đấy là cái lưu ý mà các bạn sau này khi các bạn mở mô hình ra, các bạn thấy nó có một cái viền màu xanh ấy, xanh dương ấy, thì sẽ hiểu cho tôi đấy là gì? Đối tượng đang bị ẩn hiện tạm thời nhá. Ok chưa? Chỗ này các bạn có theo kịp không ạ?
Theo kịp thì chat một tôi cái nhá. Hay là đang mải thực hành quá. Ok, chúng ta vẫn theo được đúng không ạ? Các bạn muốn bật tắt cái Sơn nhá, muốn bật tắt cái System Browser thì vào thẻ View này, User Interface này. Đấy, bật tắt ở đây này. Vào thẻ View, User Interface, bật tắt ở System Browser. Tô màu ống gió. Tô màu ống gió chưa học ở bài này bạn nhá. Các bạn cứ học tuần tự từng bài một đi, vì là tôi đã thiết kế và tôi đã hướng dẫn cái khóa học này theo lộ trình rồi, nên là mọi người ở đây có những người chưa biết ạ. Hiện lên màu xám. Ok, hiện màu xám thì các bạn kích vào cái hình ở đây này, hình cái đối tượng ở dưới này này, Visual Style ấy. Đấy. Nó có các cái chế độ ở đây. Cái chế độ mà bạn đang để màu trắng ấy là Hidden Line. Đấy, Hidden Line, lệnh tắt là HL. Đấy. Còn nếu các bạn muốn hiện cái như tôi thể hiện màu xám ấy thì chọn chế độ là Set cho tôi. Set. Lệnh tắt là Set là SD. SD. Đấy. Ok chưa? Nguyễn Quang Duy Anh à? Ok chưa? Đấy, muốn hiện màu xám này thì kích vào ở đây. Đấy, kích vào Set. Đấy thôi. Đúng rồi, bạn Phước Hoàng cũng bị như thế này. Đấy, các bạn làm như thế nhá, được chưa? Rồi, đấy là ẩn tạm thời. Tôi có tiếp đến lệnh ẩn vĩnh viễn này. Ẩn vĩnh viễn. Tôi có lệnh đầu tiên là gì? Hide element. Lệnh tắt là EH. EH. Đấy. EH. Xin lỗi các bạn, và tôi sẽ cô lập cái mô hình này lại một chút nhé. Bởi vì là cái mô hình này nó hơi nặng. Đấy, tôi dùng lại công cụ cũ thôi, không có gì cả. Dùng section box này, bật cái section box lên này. Bởi vì tôi bật nhiều thứ quá nó nặng. Đấy, đây, ví dụ tôi xử lý một tí góc này thôi cho nó nhẹ bớt đi. Rồi, tôi có lệnh lệnh ẩn vĩnh viễn đầu tiên này, EH là Hide element, tức là ẩn đối tượng. Đây, tôi lấy ví dụ như ở góc nhìn này, tôi muốn nhìn thấy cái ống gió ở dưới này. Tôi muốn ẩn những cái cục ở trên này đi. Đấy, thì tôi kích vào cái cục này, kích vào cái cục này. Tôi dùng lệnh EH. Đấy, thì nó ẩn đi, ẩn đi. Đấy, thì lúc đấy là gì, các bạn sẽ thấy ở phía dưới đúng không? Ví dụ tôi muốn một cái bản vẽ mà thể hiện cái phần ống gió ở dưới này, thì lúc đấy tôi sẽ kích vào cái cục to đùng ở trên này, tôi dùng lệnh EH để ẩn nó đi. Đấy, thì khi các bạn dùng lệnh EH các bạn thấy là gì, đối tượng bị ẩn đi, nhưng mà gì ạ, mô hình chúng ta chả có cái dấu hiệu nhận biết gì đúng không? Các bạn sẽ nhìn thấy cái mô hình nó vẫn như bình thường, tức là nó không có màu, không có viền xanh dương để báo cho chúng ta biết là gì ạ, đối tượng đang bị ẩn hay không. Đấy, nên là khi mà các bạn mở một cái mô hình Revit ra ấy, mà thấy mô hình của người ta thiếu đối tượng, thì các bạn đừng nghĩ là người ta thiết kế thiếu nhá, mà chúng ta phải kiểm tra xem người ta có đang ẩn vĩnh viễn đối tượng này đi không, tức là ẩn đi để người ta thể hiện một số bản vẽ mà người ta không muốn nhìn thấy đối tượng này chẳng hạn. Ở cái bản vẽ này thì không muốn nhìn thấy, sang bản vẽ khác thì vẫn phải nhìn thấy, thì chúng ta phải ẩn vĩnh viễn nó đi và không được phép xóa, đúng không? Như đầu tiên tôi đã nói rồi, tức là chúng ta không xóa và chúng ta ẩn nó đi. Đấy, và khi mà ẩn như này thì các bạn thấy là gì, nó không có một cái dấu hiệu nhận biết gì ở đây cả. Đấy. Tôi có tiếp cái lệnh ẩn nữa là lệnh Hide category, tức là ẩn cả một họ đối tượng. Category là họ đối tượng. Tôi lấy ví dụ như là tôi muốn ẩn cả cái họ đối tượng ống gió này, thì tôi kích vào một cái ống gió bất kỳ này. Đấy. Tôi dùng lệnh Hide category, lệnh tắt là VH. VH. Đấy, VH. Đấy, thì các bạn thấy là gì, nó ẩn toàn bộ phần ống gió đi. Đấy. Tôi muốn ẩn toàn bộ phần cửa gió đi này, tôi kích vào cái cửa gió, một cái cửa gió bất kỳ này, cửa gió bất kỳ này, một cái e terminal bất kỳ. Tôi dùng lệnh EH, VH đúng không, VH. Đấy, thì nó ẩn toàn bộ phần cửa gió đi, được chưa? Đấy, thì các bạn thấy là gì,
Khi tôi ẩn vĩnh viễn đối tượng thì cái mô hình này nó không khác gì mô hình bình thường cả. Đấy, nó không có dấu hiệu nhận biết gì cả. Đấy, thì bây giờ tôi muốn hiện nó ra thì tôi làm như thế nào? Đấy. Thì để nhận biết là cái mô hình này nó có đối tượng đang bị ẩn vĩnh viễn hay không này, thì các bạn nhìn nhá, các bạn chú ý nhìn tôi này. Nhìn tôi thao tác nhá. Các bạn nhìn xuống cái phần phía dưới này, nó có một cái hình bóng đèn ngược ở đây này, màu xanh ấy. Reveal Hidden Element. Đấy, các bạn kích vào nó. Đấy, thì các bạn sẽ thấy là gì? Những cái đối tượng bị ẩn vĩnh viễn nó sẽ lại hiện lên màu đỏ đây này. Đấy, và gì ạ? Nó sẽ có một cái khung viền màu tím, màu hồng tím này. Đấy, để nó giúp các bạn hiện cái phần ẩn vĩnh viễn này lên. Thì các bạn tưởng tượng giống như là những cái đối tượng này nó là gì ạ? Nằm ở cái phạm vi của tia cực tím ấy. Đấy, tưởng tượng như thế, tức là gì? Ngoài cái vùng nhìn của mắt, đúng không? Mắt thường chúng ta không nhìn thấy được, mà chúng ta phải nhìn qua các thiết bị. Đấy, thì để bật nó lên thì chúng ta sẽ kích vào cái hình bóng đèn dưới này này. Đấy, kích, nó hiện lên. Rồi bây giờ tôi muốn các cái đối tượng này nó quay lại hiện lên mô hình chính, thì tôi chỉ việc kích vào đối tượng này, kích đối tượng. Đấy, kích đối tượng này. Các bạn chuột phải, tôi có Unhide in View. Đấy, Unhide Element. Đấy, tức là bây giờ cái các bạn sẽ thấy là cái cục này không biết là cái cục gì, chiller hay là hình như là quạt gió. Cái cục này nó sẽ không còn màu đỏ nữa, thì có nghĩa là cái cục này đã quay về trạng thái bình thường, được chưa? Và ống gió này cũng vậy, ống gió này, kích vào một cái ống gió bất kỳ này, chuột phải, Unhide in View. Đấy, Unhide Category là họ đối tượng. Đấy, thì toàn bộ phần ống gió nó không còn màu đỏ nữa mà nó chuyển về trạng thái bình thường. Đấy, cửa gió cũng thế, kích vào một cái cửa gió bất kỳ này, chuột phải, Unhide in View, Unhide Category. Đấy, các bạn thấy là gì? Cái mô hình của chúng ta không còn đối tượng nào nằm trong cái vùng bị ẩn nữa. Thì lúc đấy chúng ta sẽ kích lại vào cái biểu tượng cái bóng đèn ngược này, kích lại này. Đấy, thì chúng ta quay về mô hình cũ, mô hình bình thường. Ok, thành comment đánh câu lệnh rồi nhá, được chưa? Đấy là gì ạ? Là những câu lệnh liên quan đến ẩn hiện tạm thời ở vĩnh viễn đối tượng. Thì ở cái việc hướng dẫn mọi người hai cái dạng ẩn này, có hai mục đích của tôi. Thứ nhất là các bạn làm quen với việc sử dụng lệnh tắt, đúng không? Các bạn lưu ý cho tôi này. Thứ nhất là gì? Chúng ta sử dụng lệnh tắt trong Revit là các bạn nhớ rồi là nó có 2 ký tự. Đấy, và chúng ta không ấn Enter, không ấn cách giống CAD. Chúng ta phải thay đổi cái tư duy, sử dụng cái câu lệnh của Revit so với CAD nhé, đúng không? Và gì ạ? Cái mục đích thứ hai là gì? Giúp các bạn ẩn hiện đối tượng, phục vụ cho quá trình thiết kế thể hiện mô hình, đúng không? Sau này các bạn sẽ phải thể hiện một số các bản vẽ mà cần phải ẩn hiện đối tượng ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng các cái câu lệnh này, đúng không? Thì nãy giờ các bạn thấy là gì? Tôi hướng dẫn các bạn rất nhiều câu lệnh này, các bạn nhìn này, đúng không? Rất nhiều câu lệnh mà chúng ta cũng không nhớ hết được, đúng không? Bản thân tôi cũng không nhớ được hết tất cả các câu lệnh trong Revit. Có thể là sau cái buổi này thì tôi sẽ gửi cho mọi người cái bảng lệnh tắt, trong Revit ấy. Thì nó thống kê ra nó có khoảng đâu đó khoảng 140 lệnh cho phần MEP thôi. Thì bản thân tôi thì tôi cũng không nhớ được hết đâu, tôi chỉ nhớ những lệnh cơ bản thôi và không cần phải nhớ. Đấy, tôi sẽ hướng dẫn mọi người chúng ta không cần phải nhớ mà chúng ta vẫn truy cứu được câu lệnh. Đấy, cái đấy mới là cái quan trọng, đúng không ạ? Đấy, thì lúc nãy chúng ta đã dùng một số các câu lệnh các bạn nhìn thấy ở đây này. Thì là những cái lệnh này nó chỉ có 2 ký tự thôi, đúng không? 2 ký tự. Đấy, và chúng ta không dùng không ấn Enter. Chưa? Thế thì ở đây có một bạn hỏi tôi là truy cứu cái thanh comment, đúng không? Comment đánh câu lệnh trong giống CAD à? Cái Revit nó không có cái thanh comment giống như CAD là ở dưới này, đúng không? Ý bạn là ở phía dưới này nó có một cái thanh đánh lệnh, chúng ta gõ gì vào là nó sẽ hiện cái ở dưới này, thì Revit nó không có cái đấy nhá.
Đấy, thì lúc nãy các bạn thấy là gì, tôi dùng lệnh tắt. Thế thì các bạn sẽ tìm hiểu luôn là cái lệnh tắt này ở trong Revit nó nằm ở đâu. Đấy. Thì các bạn vào thẻ view này, vào thẻ view của tôi nhá, vào phần user interface này, user interface phía cuối này, kích vào nó này. Các bạn kích vào keyboard shortcut ở dưới cùng này, lệnh tắt là KS. Đấy. Các bạn để ý cho tôi này, khi mà chúng ta di chuột vào một cái công cụ ở trên Revit ấy, thì nó sẽ hiện lên, đấy các bạn nhìn ở đây nhá. Đấy, nó sẽ hiện lên là gì, cái nét đậm là keyboard shortcut, tức là tên của lệnh, đúng không? Sau đấy mở ngoặc KSC. KSC là gì ạ? Là lệnh tắt đấy, chính nó là lệnh tắt đấy. Đó. Đấy, bây giờ tôi muốn gọi cái bảng lệnh tắt này ra. Đấy, tôi đây chính là lệnh tắt này. Thì thay vì tôi kích vào đây, đúng không? Kích vào đây, đây là tôi dùng nhiều tôi nhớ, còn các bạn nếu mà không dùng nhiều thì các bạn cũng chẳng nhớ là nó nằm đâu, thì lúc đấy chúng ta phải nhớ là gì? Lệnh để gọi cái bảng này ra là gì? KSC. KSC. Đấy. Thì ở đây nó là gì ạ? Bảng quản lý lệnh tắt. Đấy, cái này cũng giống két thôi, đúng không? Bảng quản lý lệnh tắt. Các bạn thấy là gì? Tôi có lệnh KSC này. Đấy, KS. KS là gì? Keyboard shortcut, đúng không? Đấy, quản hành chữ key này. Đấy, các bạn nhìn thấy đây không? Đấy. Các bạn sẽ thấy là gì? Cái bảng lệnh tắt này này, nó sẽ tổ chức là gì? Thứ nhất là command là lệnh. Đấy, tức là cái chức năng của lệnh. Ở đây là gì? Keyboard shortcut. Cái tab thứ hai này là shortcut, tức là lệnh tắt là gì? Đấy, ở đây nó đặt là gì? KS. Và path ở phần cuối cùng này là cái đường dẫn của cái lệnh này nó nằm ở đâu. Đấy, đường dẫn này nó là cái gì? Các bạn thấy là gì? Nó nằm ở trong thẻ view này. Đấy, ô window, các bạn nhìn thấy ô window đây không? Đấy, phần user interface này thì tôi có lệnh là tôi có cái lệnh keyboard shortcut nó nằm đây. Thì đây chính là cái đường dẫn này. Các bạn nhìn nhá. Keyboard shortcut này, đấy, nằm trong thẻ view, đúng không? Thẻ view này. Ô window và gì ạ? Phần user interface tôi mở ra. Đấy, đấy là cách để các bạn, thứ nhất là gì? Truy cứu lệnh. Thứ hai là gì ạ? Là biết lệnh nó nằm ở đâu. Đấy. Thì sau này các bạn chỉ cần nhớ cho tôi cái key của cái lệnh này thôi. Tôi lấy ví dụ như là tôi có lệnh vẽ ống này, vẽ ống system. Tôi có lệnh vẽ ống là PI. Đấy, pi, lệnh tắt là PI, đúng không? Thì các bạn vào cái thẻ cái bảng lệnh tắt này, tôi chỉ việc, ví dụ tôi không nhớ là cái lệnh tắt đấy là gì, tôi gõ chữ pi. Đấy, thì các bạn thấy là gì? Lệnh tắt là PI này, và nó nằm ở trong thẻ System O Plumbing and Piping, đúng không? System O Plumbing and Piping, lệnh pi. Đấy là cách để sau này các bạn truy cứu các câu lệnh trong CAD. Đấy, giống như lúc nãy chúng ta có các cái lệnh gì ạ? Hai element này, đúng không? Hai. Đấy, tôi có lệnh EH này, hai in view này. Đấy, quan trọng là gì? Chúng ta phải nhớ được cái gì ạ? Cái key, đúng không? Đấy, tôi có lệnh HH này, hai element này. Đấy. Hai element này lệnh tắt là gì? HH nó nằm ở đâu? Nằm ở view control bar. Đấy, view control bar này là đâu ạ? Nó chính là cái này này, cái khu vực này gọi là view control bar. Thì cái lệnh hai element nó nằm ở cái phần cái kính này này. Đấy. Ví dụ như là kích vào một đối tượng này, đúng không? Lệnh tắt là gì? HH là nó đi, đúng không ạ? Đấy. Hoặc là gì ạ? Tôi muốn tìm đến cái câu lệnh, tức là cái nút lệnh ấy, thì nó nằm ở đây, đúng không? Đấy, kích vào đây này, cũng có lệnh là gì? Hai element. Đấy. Ngoài việc chúng ta dùng lệnh tắt thì chúng ta sẽ sử dụng nút lệnh, đúng không ạ? Ok, tạm thời thì có lẽ hôm nay chúng ta sẽ học đến đây thôi mọi người ạ. Bởi vì giờ cũng 9 rưỡi rồi. Đúng chương trình là tôi hướng dẫn mọi người 1 tiếng rưỡi. Detail line ạ. Detail line nhá. Thì bạn dùng bây giờ mọi người có câu hỏi gì thì mọi người sẽ comment vào khung chat nhá. Chỉ liên quan đến cái phần mà tôi hướng dẫn ngày hôm nay thôi nhá. Mọi người có câu hỏi gì thì mọi người comment vào đây, tôi sẽ dành khoảng 15 phút cuối này để tôi trả lời cho mọi người. Thì cái bài hôm nay là chúng ta làm quen với
với phần mềm cũng như là với một số các cái lệnh trước để mọi người bắt đầu tiếp cận phần mềm, thì về mọi người cũng sẽ thực hành cho tôi nhá. Trên cái mô hình này chúng ta sẽ thực hành các cái câu lệnh này, các câu lệnh mà tôi đã hướng dẫn rồi ấy. Và chúng ta đã có rất nhiều thứ để thực hành rồi đúng không ạ? Ví dụ như là các bạn mở mô hình ra này, các bạn xem muốn cô lập một khu vực lại này thì chúng ta có dùng section box đúng không? Chúng ta xoay góc này góc kia chúng ta xem này, chúng ta ẩn hiện đối tượng này. Đấy. Rồi ok. Các bạn có câu hỏi gì thì cứ comment ở đây nhá. Để tôi sẽ trả lời luôn này. Detail line này thì bạn dùng lệnh KS nhá. Các bạn tôi hướng dẫn thêm một tí nữa chỗ này. Sơn chờ một chút nhá để hướng dẫn các bạn. Tôi dùng lệnh KS này. Được chưa ạ? Tôi có bạn nói là detail line đúng không? Đấy, detail line DL này. Đấy, thì tôi có lệnh tắt là DL. Thì bạn kiểm tra lại cho tôi là xem trong cái phần detail line này cái shortcut này có đúng là DL hay không. Đấy. Ở đây là gì, chúng ta sẽ có thể thay đổi lệnh bằng cách là nhập lệnh vào đây nhá, nhập lệnh vào đây và thay đổi này, rồi thì remove lệnh này. Đấy. Rồi bạn nào nhỉ? Sơn hỏi à? Sơn hỏi thì hỏi đi. Đâu nhỉ, bạn nào còn câu hỏi gì nữa không ạ? Sơn hỏi gì hay Sơn? Alo. Hỏi gì đây? Người cho hỏi nếu mà học một tuần một tiếng rưỡi thế thì sợ là hơi ít đấy, để xem có hướng nào mà mọi người có thể mà đẩy nhanh tốc độ và tổ chức một cái lớp học nó nhanh hơn không? Cái này thì một buổi 1 tiếng rưỡi này là đang vào thì hơi ít. Mọi người thấy ít hay nhiều ạ? Ít. Mình thấy là ít đấy. Các bạn thấy ít ạ? Tất nhiên là thầy cũng có nhiều việc nọ việc kia ấy. Ok. Rồi nhá, để các bạn cứ comment câu hỏi liên quan đến bài học ngày hôm nay vào đây nhá, thì tôi dành mấy phút cuối trả lời. Thế còn liên quan đến câu hỏi của Sơn ấy thì thực ra tôi cũng rất bận, bởi vì là cũng tổ chức một số các cái lớp rồi thì dạy online offline rồi thì đi làm. Đấy, nên là lịch cũng chỉ bố trí gọi là dám hứa với mọi người một tuần một buổi 1 tiếng rưỡi thôi. Nếu như mà mọi người theo được cái chương trình này của tôi ấy, thì tôi sẽ cố gắng 1 tuần 1 buổi, mà thực ra là cũng không dám hứa với mọi người là cố định vào thứ hai đâu, nhưng mà sẽ cố gắng là đầu tuần 1 tuần 1 buổi, đấy là hết sức rồi. Để hướng dẫn mọi người, và những cái gì mà tôi biết thì tôi sẽ hướng dẫn theo tất cả những gì mà tôi biết, và theo mọi người. Nếu mà theo cái khóa này như thế thì cố gắng theo lộ trình. Thế còn nếu như mà các bạn muốn đẩy nhanh tiến độ thì có lẽ các bạn phải tham dự những cái lớp khác, chẳng hạn như là đăng ký học offline hay online riêng với tôi. Và những cái lớp đấy thì xin phép là phải thu phí, bởi vì là lúc đấy thì bắt buộc là tôi sẽ phải bố trí thời gian để dạy các bạn. Thì những cái lớp đấy là những lớp thu phí. Thế còn miễn phí thì tôi cũng chỉ cố gắng được như thế thôi ạ. Thì cũng mong mọi người thông cảm. Còn các bạn nếu mà nếu mà các bạn muốn học có phí hay là như nào đấy thì mọi người có thể inbox hay là comment riêng, được không ạ? Cái đấy là tôi rất rõ ràng clear với mọi người như thế. Miễn phí tôi vẫn dạy mọi người đúng lộ trình và đủ bài, nhưng mà cái thời gian mà tôi bố trí cho mọi người nó chỉ được đến thế thôi ạ, được không ạ? Cái khóa này thì sẽ dành cho các bạn mới bắt đầu thôi, những cái cơ bản nhất. Và những bạn mà đã học rồi ấy, thì nếu mà các bạn có thời gian theo ấy, thì các bạn theo cũng được, tức là cũng hệ thống lại được cho các bạn nắm lại phần mềm nó vận hành như nào. Tôi thấy học như thế này cũng mọi người có thấy hiệu quả không ạ? Hôm nay mặc dù rất đông, ai thấy hiệu quả thì ấn 1 được không ạ? Mọi người theo mà có dễ hiểu không ạ? Ok, tôi thấy như thế này là rất là hiệu quả đấy.
Thời điểm này vẫn có 80 người ngồi theo dõi, và từ đầu là hình như là cũng chỉ có 1-2 bạn chắc bị out là do mạng thôi. Đấy, nên là tôi thấy là cũng rất là tuyệt vời đấy, mọi người rất tuyệt vời mà ngồi nghe tôi 2 tiếng đồng hồ từ nãy đến giờ. Và theo từ đầu đến giờ là cũng khá là ok, đúng không? Lúc đầu là 80 mấy người, cũng chỉ 80 mấy người thôi mà bây giờ vẫn còn 80 người. Đấy thì là tôi thấy là mọi người cái mong muốn học của mọi người là rất cao đấy, quyết tâm rất cao. Bản thân tôi thì cũng vì mọi người mà cố gắng để duy trì cho mọi người một cái lớp free như này. Nó cũng chỉ ở mức độ là tôi dạy mọi người được một tuần một buổi thôi, nên là mọi người cũng thông cảm vì là tôi cũng còn việc khác. Thế ngoài cái lớp mà online offline học trực tiếp qua Zoom như thế này ấy, thì tôi còn có một số các cái khóa học ở đây, cũng có thể show luôn cho các bạn xem này. Tôi có một số khóa học ở trên Facebook. Đấy, một số khóa học trên Facebook thì tôi cũng làm các cái khóa học, bởi vì là tôi cũng dạy offline hay là online rất nhiều rồi. Tôi nếu mà các bạn search ở trên Edumon hay là Unica nhá, đều có khóa học của tôi hết. Các bạn cứ search Kiều Hưng Revit MVP là ra hết. Tôi có cả khóa học trên đấy, nhưng mà tôi thấy là cái khóa học ở trên đấy nó không được hiệu quả lắm ấy. Thì cách đây 1 tháng thì tôi cũng đã thiết kế một cái chương trình học. Đây, mọi người nhìn ở trên màn này, chương trình học Revit online qua Facebook, qua nhóm kín Facebook. Các bạn ở ngoài thì sẽ không nhìn được, nhưng mà khi mà đăng nhập vào trong cái nhóm này thì cái Facebook nó lại hay cái là gì, nó cho phép các bạn thiết kế một cái khóa học theo dạng khóa học, tức là các bạn chỉ việc kích vào phần bài học này. Đấy thì tôi đã bố trí cái khóa học này theo lộ trình. Đấy, theo lộ trình, và cái lộ trình này tôi cũng sẽ hướng dẫn mọi người free luôn đấy. Đấy, sau này mọi người nếu mà theo được tôi mỗi tuần một buổi thì tôi cũng vẫn dạy mọi người các cái bài ở trên này như thế này. Tất nhiên là nó sẽ không được sâu, nhưng mà bởi vì là cái này là tôi làm video tâm huyết mấy năm nay rồi. Đấy thì là cũng theo lộ trình, ví dụ như là bài 1 này về tổng quan về Revit này. Đấy là chính là những cái bài hôm nay hướng dẫn mọi người này, đúng không? Làm quen giao diện này, thị kiến mô hình này, ẩn hiện vĩnh viễn đối tượng này. Đấy các bạn nhìn thấy không ạ? Và nó thành các cái video nhỏ khoảng 15 phút. Thì ví dụ các bạn mà học cái khóa này ở trên cái Facebook ấy, thì các bạn trong quá trình học này thì các bạn sẽ có các cái video theo từng đầu mục. Đấy, theo từng đầu mục của trong này. Và các bạn không hiểu gì thì các bạn sẽ comment trực tiếp ở bài ở đây luôn. Tôi sẽ trả lời các bạn luôn, vì là tôi dùng cái nền tảng Facebook bởi vì là cái tương tác nó rất tốt. Vì tôi đã từng bán khóa học online ở trên Edumon Unica thì thấy là cái việc hỗ trợ các bạn không tốt ấy, thì nó ảnh hưởng đến thứ nhất là cái chất lượng dạy, và thứ hai nữa là các bạn học các bạn biết rồi đúng không? Nếu mà các bạn đang học này mà nó vướng, không hỏi được ai, nó sẽ sinh ra chán, đúng không ạ? Cái tâm lý thế tôi hiểu, nên là tôi mới đưa cái khóa học này vào dạng Facebook là để gì ạ? Tương tác nó tốt hơn. Đấy, tương tác tốt hơn thì lúc đấy là gì, là các bạn comment trực tiếp vào bài này. Ví dụ bạn học cái bài liên quan đến hôm nay đấy, chẳng hạn đây, ẩn hiện vĩnh viễn này. Đấy, các bạn chưa hiểu cái gì comment vào đây thì tôi sẽ giải đáp luôn đây. Đấy là cái hỗ trợ nó tốt, nên là tôi mới đang xây dựng ở trên cái nền tảng này. Đấy thì cái khóa học này hiện nay là tôi đã xây dựng xong rồi. Nếu như mà mọi người muốn theo cái khóa học này thì khóa học này tôi vẫn là khóa học có thu phí nhá mọi người nhá, chứ không phải là free. Bởi vì là cái này là tâm huyết của tôi khi mà đi dạy đến 5 năm nay, đào tạo cũng hàng mấy trăm người rồi, thì các công ty rồi tôi hiểu các bạn cần gì. Đấy thì là tôi mới xây dựng cái khóa học này. Thì nếu như mà bạn nào muốn tham gia khóa học này thì có thể inbox riêng. Thì khóa học này hiện nay tôi đang bán là 2 triệu. Đấy, 2 triệu và hỗ trợ mọi người trọn đời nhá. Mọi người vào học đến khi nào dùng được thì thôi. Đấy, và tôi sẽ hỗ trợ mọi người đến khi nào dùng được Revit thì thôi. Đấy, các bạn tham gia và tôi đã thiết kế theo lộ trình rồi. Tức là từng đề mục một. Ví dụ như là bài hôm nay là liên quan đến mô hình này, rồi hôm sau là dựng mô hình kiến trúc này, rồi liên kết mô hình này, rồi thì dựng hệ thống HVAC, hệ thống cấp thoát nước này. Đấy, cấp thoát nước 6 bài này. Và cái khóa học này thì tôi vẫn đang update, tức là update thường xuyên luôn. Mọi người cần học cái gì thì tôi sẽ update thêm các video vào đấy. Đấy. Và các cái video này nó chia nhỏ theo đầu mục thì mọi người sẽ dễ học và dễ theo. Đấy, thì nếu như mà những cái người ở xa ấy, mà các bạn không cái khóa này thì tôi lại thiết kế cho những cái người mà ở xa, các bạn đi công trường ấy, và các bạn không thể theo được thời gian cố định. Đấy, mặc dù học online cũng có nhiều người là không theo được thời gian cố định. Ví dụ có gia đình rồi, như tôi bây giờ có gia đình rồi, cũng rất khó trong cái việc mà bố trí fix được cho các bạn một cái buổi học này. Là cũng quyết tâm lắm đấy, cực kỳ quyết tâm mới fix được cho các bạn một cái buổi học. Bởi vì có hàng trăm con người theo mình như này thì mình lúc đấy là mình phải quyết tâm thôi ạ. Thì lúc đấy là fix giờ chính xác. Nhưng mà với cái khóa học mà tôi thiết kế trên Facebook này thì các bạn không cần phải theo giờ chính xác, mà các bạn
cứ rảnh thì các bạn vào xem. Và nó hay nữa là các bạn xem được trên cả nền tảng điện thoại. Đấy, tức là các bạn xem trên điện thoại, xong rồi về các bạn thực hành không hiểu các bạn hỏi luôn như này thì tôi sẽ giải đáp luôn. Đấy là cái mà tôi sử dụng Facebook là như thế, là để nó hỗ trợ mọi người tốt được như thế. Đấy thì hôm nay mọi người còn hỏi gì đâu ạ? Lúc nãy có một bạn hỏi mình là trả lời quay lại cái câu hỏi của các bạn nhá. Có một bạn hỏi mình là muốn đổi cái nền trắng này thành nền đen đúng không? Đúng không ạ? Đấy thì muốn đổi nền trắng thành nền đen này thì các bạn kích vào thẻ file đây này, vào phần option. Đúng không ạ? Đấy, các bạn vào mục graphic này. Đấy, phần background cái này giống kết thôi, background này. Các bạn chọn nó sang nền đen. Ok. Thì tôi sẽ đổi được cái nền trắng sang nền đen. Đấy, tùy các bạn dùng màu trắng hay màu đen nhá. Đúng không? Tôi thì tôi hay dùng màu trắng bởi vì là nó quen mắt. Còn một số bạn dùng kết thì chúng ta hay dùng màu đen đúng không? Nhưng mà đối với Revit thì tôi thấy dùng màu trắng ok hơn đấy ạ. Thì tùy mọi người thôi. Mọi người vào file này, option này. Tôi đổi lại nền trắng. Nền trắng này. Ok. Đấy thì được chưa? Cái mục đích của khóa học cũng như là mọi thứ của tôi thì tôi rất clear mọi người nhá. Nên là mọi người không phải lăn tăn. Còn nếu mà ai theo được thì theo. Còn nếu không theo được thì các bạn có thể out ra khỏi group các thứ. Nói chung là tôi làm việc trên tinh thần tôn trọng, và đã học thì phải ra học. Kể cả free cũng phải học cho đàng hoàng. Với tinh thần đấy thì là hy vọng là mọi người chúng ta sẽ còn gặp nhau nhiều đúng không? Vì không phải là chỉ trong cái việc mà dạy các bạn, mà sau này chúng ta còn gặp nhau trên công việc. Vì chúng ta đều là người làm nghề mà. Thì tôi gặp học sinh tôi rất nhiều trong công việc. Rất là clear mọi người như thế, nên là mọi người cứ thoải mái thôi ạ, được không ạ? Ok không ạ? Mọi người có còn thắc mắc gì nữa không, hay có gì không nhá? Nếu mà mọi người muốn học riêng online hay là offline có phí rồi thì tham gia cái lớp trên Facebook thì inbox riêng tôi nhé, để nó tránh ảnh hưởng cái nhóm chung free này. Thế còn mọi người học free thì vẫn cứ theo bình thường, và tôi sẽ cố gắng bố trí cho mọi người một tuần một buổi, đúng không ạ? Vào đầu tuần thôi, cũng không hứa trước là thứ hai thứ ba, nhưng mà tôi sẽ báo trước mọi người một ngày để mọi người chuẩn bị, và sẽ học ở cái giờ này, cái giờ 8 đến 10 giờ để mọi người có thể về được đến nhà, đúng không? Chúng ta đều là người đi làm mà. Tôi cũng là người đi làm, hành chính tôi vẫn đi làm. Nên là chúng ta về rồi ăn cứ uống xong xuôi, chúng ta ngồi với nhau một tí buổi tối, đúng không ạ? Là ok. Thế thôi nhá. Thế chào mọi người và hẹn gặp lại nhá. Còn ai có nhu cầu riêng thì inbox, còn câu hỏi chung thì cứ post lên nhóm, hoặc là tôi sẽ trả lời. Tất nhiên là liên quan đến buổi học ngày hôm nay nhá, không hỏi ngoài buổi học ngày hôm nay các bạn nhá. Bởi vì là tôi sẽ hướng dẫn theo lộ trình. Hôm nay học cái gì các bạn hỏi những cái vấn đề trong buổi học hôm nay thôi. Còn những cái vấn đề mà các bạn hỏi quá ấy, thì nó lại là thuộc cái nội dung của buổi sau, thì tôi xin phép là không trả lời, đúng không ạ? Ok, thế thôi, chào mọi người nhá. Chúc mọi người ngủ ngon.